Fundiendo core es la que hay, ay, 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 ay. Quien no anda corre es la que hay, ay, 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 ay. Fundiendo core es la que hay, ay, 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 ay. Yeah. Quien no anda corre es la que hay, ay, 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 ay. Whoa, se despega like a rocket. Oh yeah, she be my rocket. Yeah. Una de honey, honey. Yeah. Baby, no lo pares. Yeah. Si es la que hay, pues la que hay. Yeah. Y Peter's on her, that's my kind. Whoa, lo quieres pa' mirar el time. Por si algún día ya no hay. Whoa, ey, lo bebes más o hay. Copa Bitter con limón no quieres tanquear. Yeah, que tío no hay mala desaprovecháis. Y aunque eso tira la ocasión así la aprovecháis. Le llega heavy, hoy no va a portarme bien. Toca pay y me vacila 10-100. Ahora es pussy retrega constantemente. She's smoking glass, casi que rats. Mi nombre por tu ciudad. Baby, sigue que lo escuche el vecino atrás. Let's hop and cash. Mày chăm stream thật mới hôm qua stream 2 can này lại stream. Hôm qua có stream nữa em. Không cường ép nha. Si lo meto un aguacero, BBM, very big monetero. Quieren dinero, fundiendo cobre en la que hay, ay, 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 ay. Yeah. Que no anda corre en la que hay, ay, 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 ay. Ey, fundiendo cobre en la que hay, ay, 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 ay. Yeah. Que no anda corre en la que hay, ay, ay. Đồ sao chắc bóc không hiện ta. Hello Zinba nhá. Hey. Hey. Hey, You guys like to get wet? are you a puppet? Yep. Let's go, dude. That's dope, yeah. Come on inside. It's literally try. This is my home. Wow. All right. Okay. Here we go. We got John out in San Francisco. What you gotta say? That shit is trash, dog. Get it the fuck off the airwaves. This shit is trash, but I like it like that. Yeah, I like it like that. This shit is bad, but they like it like that. Yeah, they like it like that. This shit is trash, but I like it though. And you're probably gonna bite it, bro. This shit is bad, but it's kinda good. This shit crack like a vinyl would. Yeah, I'm low-key mania on the art tip. Got a 3D print of my hard dick. Oh, them playlists ain't gon' like this. I'm going weigh-ins looking like a white chick. Bay kids rapping in some tight pants. All we do is dance in our white Hello xác nhân Milo vans. nhá. I only sorta care what the price is. Nice living in a quarter-life crisis, yeah. Is this what you were looking for? Is this what you wanted? Đây rồi, back to the old me. But I like it like that. Yeah, I like it like that. It's real bad, but they like it like that. Yeah, they like it like that. Alright, one night I was hella high. Yeah, I was real high up in the sky. What happened? So high that I thought I died. But then this beat by Zach brought me back to life. I drink a lot of beer to chase the Everclear. Keep a lot of shit solid like some mental gear. When she saw me there, said get over here. Leaned in, then she whispered something in my ear. Hey man, you look hella cute. And I said, Thanks, you do too. damn girl, you made me go cuckoo. And I'm trying to eat it up like Fruit Loops.
anh Vinh hơi hốc hác á, chắc tại gốc cam đi em ơi. Công nhận là anh cũng ấy thật, anh cũng hơi ốm thật. Si somos iguales, mami, ¿por qué me tratas tan mal? Flow de París, aún sin llevar nada. Odio, mami, cuando tú te vas. Vestido Armani, flow de París, aún sin llevar nada. Debajo ese vestido tiene un imán. Tú la miras, mami, todos se quieren pegar. Flow de París, aún sin llevar nada. Debajo ese vestido tiene un imán. Tú la miras, mami, todos se quieren pegar. Ella lleva flow original todo el día. 1, 2, 3, hasta las uñas combinan. Ese culo tuyo es para una galería. Mala mía. Mami, yo quiero comerte toda. Que le demos una vez más. Que ese cuerpo es como un imán. Tú me vas a matar. Flow de París, aún sin llevar nada. Debajo ese vestido tiene un imán. Tú la miras, mami, todos se quieren pegar. Flow de París, aún sin llevar nada. Debajo ese vestido tiene un imán. Tú la miras, mami, todos se quieren pegar. Cảm ơn em Milo nha. Chúc Vít Damn. thành công trên con đường mới. Cảm ơn Milo nhiều. Đây là những cái động lực của anh đấy. Thank you em Milo. Anh sẽ trở lại và mạnh mẽ hơn. Anh đang set up cái chatbot với lại donate này nọ, tự nhiên em donate phát nó hiện lên luôn. Thế là cái link cũ anh xài nick YouTube mới nhưng mà cái link cũ thì vẫn hiện qua. Chỉ có cái là chatbot nó khác thôi. Okay. Và là mình sẽ link lại cái chatbot. Ok, chatbot nó hiện rồi. Tuyệt vời Milo ơi, cảm ơn Milo nhiều nha. Mic như này ổn chưa ta? Có cần to hơn nữa không? Maximum luôn rồi. Hello chill bro nha. Hello. Chắc mình sẽ xem lại highlight trận PRX hôm qua bạn nào mà không có xem. Kênh mới anh em ơi, kênh mới. Anh em cho xin một sub nha.
Hello em Long nha, hello Rune. Nhạc hay quá ta, mấy bài này tìm trên YouTube playlist là bài nào nhỉ? Good nade coming out of the Forsaken already, and something, a Mind Freak peeking off the back of it. They're going to be stuck in the corner early on. This is a great start for PRX. Munchkin's in danger as well. He's trying to jump Genji away. nó quá quen với lại cái lối chơi của PRX rồi. Gớm, trận này Gen thắng anh sẽ làm gì? Phải có lý do thì nó mới thắng PRX tận 2 lần. And as the push comes in, okay, actually they're getting close. The pressure's kind of being applied to Munyet now, blinded up, he's taken down. Okay, it's not a bad start at all for Genji gaining some ground, now winning some more fights. With heals up, okay. It looks like they've tidied it up eventually. Haven't seen the numbers of clutches from Genji versus PRX, but PRX also did very well in those late anh mới rounds. chuyển kênh đấy chưa bro ơi. Previously bailed them from so many situations. Now, weaker weapons like we said, and close range surprise factor is probably the best way to find value. Mind Freak has at least picked up one, but đúng rồi, PRX gặp cái team ở Apex ấy là nó kiểu như nó bị, một là nó bắn gặp nhau nhiều quá, nó quen cái lối chơi. Hai là thêm cái phần chủ quan nữa. Hello Pupo nha. Lùn, hay lùn gì đây? Hay là cái gì từ rau? Lại lùn 24 lên 28 mới có thêm cái highlight tiếp theo à. The fuck? Nếu xem highlight này đâu. Cái highlight của PRX. Valorant. Đây. Run pistols in this direction before. Down and wait. Judge. With a man disadvantage on a retake, seconds into the round. Yeah, it's not going to be easy to get back in here. As said. Luôn highlight nếu gì mày rao 23 24 lên mày con mẹ thành 28 luôn mà bỏ qua 4 rao đi quá highlight luôn. Chắc là 4 rao đấy highlight của Genji. Lucky or Meteor combined. Shoot from this PRX side, seeing it early on in rounds with a minute left on the clock. They're going for it. Good paranoia, but the fights don't go their way. Genji winning out every single one. There's no competition, Tom. Barely a lick of damage done, and what is team Genji này Caron với lại Taker là key player đấy, hai này mà không bắn coi như là khả năng thua cao rồi. Ui. Munyet has a chance. Này thua. 100 không vào đầu. Sao em thấy lao bất ổn rồi. Cái kiểu em nghĩ nó thắng thì nó thua xong ngược lại. Long lao mùa này bắn bất ổn hơn mùa trước mà. Đội hình thay đổi rồi lối chơi. Cảm giác mấy thằng ấy nó lao nó bắn vẫn chưa có liên kết với nhau lắm. Hồi xưa nhá, lao á, ở mấy tình huống mà clutch, ví dụ như là hơn người á, những tình huống như 3v1, 4v1, 2v1, tụi nó làm kỹ lắm, khó mà thua được những cái round đấy. Nhưng mà đợt này á, giải này á, lao nó thua clutch hơi nhiều. Giải này something bắn chớ. Kiểu như là mất đi cái thằng Zing á, mà thằng mà kiểu nó hay đi tẩy, nó bay nhảy hút đạn á, nên something nó cũng kiểu quỷ trùng tay xuống. Game Valorant này á, mà cái tầm anh em không được bắn nhau á, là nó sẽ dẫn đến tình trạng là bị tiêu. Bắt bài luôn mà. Hồi 2 ven 28 lên 68 này. Em tính thử đầu tư mạo hiểm lao với PRX nhưng chắc thôi. Thôi em ơi đừng. Kèo này khó lắm. Cái trận này xong mấy một em phải ra khỏi phòng để hít thở không khí.
he almost killed Devi through the screen as well. So Mẹ, he's going to em be lâu half rồi con mình HP. hài quá Entering the liền. site, they don't even know the Munchkin's there. A perfect reposition. Ngọc thở với sự thối tha This trong lối might be a bắn của thằng flawless PRX. return to form as Devi's the only man left Không, standing. công nhận á, là cái giải này PRX nó đang thử nghiệm đội hình hay như thế nào ấy mà Again, an explosive kiểu như start là to the round, almost a không kill. cảm Well, thấy được cái sự they tự almost tin figured trong out lối a chơi victory. của This is PRX exactly nha. what PRX does. These fast-paced plays Dừng có đi into nó the sẽ quan site. trọng như nào trong As PRX. mentioned, this was a weaker purchase. Có thể They had some pieces là missing with that anh em phải Sheriff and nên Stinger. nhớ là đây là giai đoạn mùa giải đầu tiên của đội hình mới thôi. And there's two Nói chung là cái P4 VCT scenarios. Master đầu tiên của đội hình mới Flash is này, already gonna reveal bỏ Texture's cái position. kích off đi. And they've spotted Off Karen as well, là although không I có say kiểu that. không phải là một cái phép The thử peak up never really came in. đúng The player trình độ behind cho the tụi back này of the đâu. site should have probably seen him. Now it gets a little bit more interesting. Space given to Texture, but it's both shots landed by Mindfreak. Mất đi thằng Zing ấy, nó không còn những cái gọi là những yếu tố bất ngờ hay là những yếu tố đột phá nữa. Lên bu nha. Ok em ơi. The problem is they've won 4 of those 7 rounds off the pistol and follow-up. Like the injection of rounds early half makes this look like a much closer game than it is. But Gen G have been dominating in rifle rounds. Now they've got 4 ultimates to fall back on, up against weaknesses, but no Lakia. A big opening kill for the side Biết of là phải PRX. donate ngàn đô á bu. Ai là mod kênh cũ mình sẽ xếp lại thôi. Mày hỏi gì á Long? That might just be the mistake they were looking for. Quả đấy texture sao không ulti ra nhở? Isolated. That might just be the mistake they were looking for. Quả này ulti đẹp luôn ấy. Giết 2 phải ít. Ui mà tiêu. Thôi không cần. Tiêu nó bắn thế này thì sao thu được? Yeah, he put down early utility to try and slow this push a little bit, but the fact is, he underestimated the pacing. Lakia in the corner, but they expect it. He's stuck in the mud. Good utility usage in this round. It leaves now Karen. He's had some magical plays, but they know exactly where he is. Well, it seems so. Monia goes bouncing past him. Now there is a flank, and no one really watching it, although it seems like Texture was doubting the player behind. Also a 1v1 taken, but thằng mà tiêu bắn tốt thế nhờ. in the end. A 1 versus 5. Some serious mistakes needed, and Munyet's going to put him down immediately. Negative economic state. There. Oh no, that peek from Lakia was not expected. Good flash too, and it's a double. He's got his teammate Meteor with him, and they're absolutely thực sự là mình mới đầu mình cũng không đánh giá cao cái lối bắn của Zing đâu, kiểu như là nó chỉ phụ thuộc vào tay to của nó, rồi bắn kiểu tùy hứng á, cho nên là nó theo kiểu là khó đoán. Thế nhưng mình mới nhận ra là cái đấy mới là cái làm nên cái lối chơi của PRX này, có nghĩa là nó sẽ làm cho team địch không ngờ được, không đoán được sẽ có gì đó chờ tụi nó. Tại vì thằng Zing nó cũng có nói là nó lối chơi của nó là nó không đoán trước được, nó không sẽ thích gì làm nấy, nên là bản thân team nó còn không biết nó sẽ làm gì mà. Công nhận thay Moniet vào á, thì trình độ giữa Moniet và Jin á nó không có gì khác biệt cả, nhưng mà cái lối chơi á thì lại khác. Kiểu vậy. Thằng Moniet nha, nó sẽ không có những cái quyết định hoặc là những cái lối bắn mà kiểu như láo tét hay là kiểu hên xui đâu. Còn thằng Jin á là nó sẽ là những cái trò khùng điên nhất có thể luôn. Yeah, it just wasn't enough there. More damage. I like the start though from Gen G. Oh, okay. They had that 3-man push initially. Didn't expect anybody to still be around the angle. Because of that, về PRX là anh thấy là đội hình khỏe hơn mà. Ông Siva không phải là không hiểu sao hồi xưa ông Siva lại có slot trong PRX, slot tình thương hay gì á, như thằng Moniet này, như rau này, như tình huống này nó bay vào sai nhá, giết người xong kiểu như là nó nhanh quá, nó di chuyển qua thêm trái thêm nhịp.
unexpected, but tình huống mất bạn không cần thiết. there's the return. They're not expecting this many players to be on that defensive side already. Anchored down, and they're winning the fights, leaving Devi all alone. The 1v2, good damage done, and the follow-up, and he's out of ammo. Knife out, and Karen wins! And up on his head, and it's done some damage, some serious damage by the looks of it. Down to 77. Textures tagged, Lucky is dropped. And we can continue on with the spams. Heals for most players. Devi the only one to stay quite low, not having anyone to bring him back to full fighting health. Though, they're in a pretty good position. The close range spot by Karen shouldn't be left unchecked. There's still a flash on Devi. You expect that to pop as they move forward. No, in fact, it's just a double swing and the same thing there. Anh này cái gì anh muốn raid biết nhỉ? Yeah, it looks like this is going to be fight after fight. Meteor now has to try and pull off some individual brilliance as well. Đúng rồi, thằng Zing nó bắn frenzy vãi lìn mà. Predictable on when he'd make his move. Munchkin on the other side of the map, and the thing is he could just Giọng anh nhỏ vậy á. Giọng tôi nhỏ hả anh em? Để tôi chỉnh lại cho to lên. Alo, 1, 2, 3, 4. Alo, như vậy to cho anh em. Alo, 1, 2, 3, 4. Both playing without shields and with a bit of dent to their health. Forsaken also with no shields and no head anymore. This is getting very costly. The attacking to quá. Munchkin not stopping anytime soon. He's already picked up 3, and now he's quickening his pace to the site. The time is so desperately low, and he doesn't know where Devi is. The element of surprise gets PRX the alo, kill. 1, 2, 3, 4. Alo, 1, 2, 3, 4. My check. Alo, alo. No one's going to go down to that showstopper, but it's claimed a lot of space. Yeah. Oh, they don't realize how close. Ok. Bắn chưa nhờ? 5 phút nữa. Multiple players on the other side. Showstopper. He shoots wide. He actually almost manages to catch one. Even still, though, for Genji, this is looking fantastic. Timing couldn't be worse for something either. It's going from bad to worse for PRX. They need to find a miracle. Cá nhân mình nha, đánh giá cái tụi PRX này bắn map Lotus, bắn chọn đội hình gọi là sao ta, đội hình. Nói chung là không hay ho cho lắm. Cái này là có cái trận này là tụi nó có thay đổi đội hình nữa, còn trận trước nữa là nó còn bắn Lotus, nó còn không có Sentinel cơ. Xong rồi tụi nó cảm thấy bắn bí quá, bắn mất thông tin nhiều quá, dễ bị lớt quá, nên tụi nó mới lấy thêm thằng Cypher là 4 second. Nhưng mà những nó vẫn chưa đủ. Lâu quân hồi nha. Discord à, ok. You see the idea as well? We see the aggression, we try to take space elsewhere. Denied on A because Gen G are getting aggressive. Give them biết bán kênh cũ được bao nhiêu anh? Đừng có bán đâu em. Không hiểu, tên có những 9k sub bán cái gì? If you're in a pinch, PRX, where do they go? Where do they take it? Maybe they can get a neural theft if they can even drop a body. And they cannot. A wallbang kill with the Odin from Lakia. That's something dropped. That's the op down. And he's looking for a little bit more. I don't know where they're going to take this on the attack, but I think I know what the result will be regardless. Forsaken's been quiet as well and reposition. Nice shot at least. Will make things a little bit more interesting. The reveal as well will tell exactly where their hôm qua anh đáng chuẩn không anh? Vizzy thắng là rõ. Hôm nay là Vizzy thắng, tỷ lệ thắng là 60% rồi. Không, hôm nay thì thua. Ít nhất phải ăn được map. Không, em nghĩ 2-0. Vizzy xem demo kênh lắm. Nhưng mà căn bản là không có một phần là mấy ông PRX nó bắn nó cũng yếu, nó cũng đuối hết hẳn mà. Êm lộn hết. Something giải này không còn sharp như hồi xưa nha. Thì anh nãy bảo mà mất đi Zing hay là hoặc là chính cái bản thân nó cũng đã bắn bị kém đi rồi. Đây là Pro Gameit nha. It's giving PRX a chance, Tom.
They haven't planted the spike, but they don't need to if they win these fights again and again, and they have. Lackey a drop, leaves Munchkin 1v3. If he wins this, I'm putting the headset down. They've got decent amount of HP and they've lost Mind Freak. Okay, but it's all right. They've still got two players, no utility to play with. Ok. Này ô ra mạnh mà. Not one at a time. That's the only thing I beg of you. Not one at a time. Ban pick rồi cứ diễn mấy cái ông Genji này hả? Này có phải diễn đâu các bạn. Đây là thật mà. Này thật, quay trước. Đây là quay trước xong rồi chiếu lên cho các bạn xem mà chứ không phải là ban pick trước xong rồi diễn lại đâu. Đây là ban pick thật á. Đây chung kết giành thắng. Thằng kia trên sân khấu đang nói gì á? À đang nói chuyện với khán giả à. Xem trực tiếp à. Không, chỉ là ban pick trước nhưng mà đây là cái cảnh mà được quay ở lúc ban pick thật ấy, tức là ban pick trước, ban pick thật trước xong rồi quay lại, xong rồi đến trước lúc trận đấu sẽ chiếu lại thôi ấy. Không phải là diễn lại đâu. Diễn đâu. Trực tiếp á. Chớm đã đi giải Lan ở đâu mà nói như thật đi. Ai à? Ai? Nghe giống cấp bí kết vậy. Thôi xem hết rồi anh Vít. Hết, xem hết. Hôm nay xong xuôi hết rồi. Khỏe rồi. Phòng stream hơi đè, hơi bị thấy rồi. Cũng công ấy. Có anh Vít đang livestream á? Tự làm hết. 10 giờ sáng đấy hả? It feels amazing to have a tournament like this, like Valorant Master, right near my home. I dream about this and now it's real. I'm so excited. SEA Games nó không như thế bớt ạ. Mấy cái mà ban pick này nó toàn ở như kiểu Ascension này hay là kiểu Pacific các thứ thôi. Anh Vít á, anh Vít stream ở kênh mới á. Vizzy. YouTube Vizzy 1412. Sao không gọi em qua đi dây điện cho anh vậy luôn? Anh tự đi hết em ơi. Tự làm hết, led lũng này nọ anh tự mua về, tự gắn, tự hàng, nối led luôn. Cảm ơn trẻ hột la nghe. Không em ơi. La. Sen nhót vào chung kết tổng. Còn Genji thì đi. Có nào Genji cũng gặp mày Sentinel chung kết tổng thôi. Không, chung kết bây giờ nó thay đổi rồi, chung kết nó sẽ là mày lao vào Sentinel. Tí nữa mẹ lao đi giờ mà nó vào réo đâu. Rồi PRX này trông yếu lắm. PRX này trông yếu lắm. PRX này trông không đáng sợ lắm. Hello Lilac nha. Madrid. From Madrid, yeah. Đợt này mấy PRX bắn kiểu gọi là sao đâu. I'm PRX. Jason Susanto is the GOAT. Dễ đoán phải không? What do you think of his beatboxing? It's really good actually. When we go lower bracket, no matter we win or lose, we will like improve very fast, and hopefully in lower bracket we will show you guys on our improvement. Ir para lower bracket é difícil, deve ser frustrante para vocês assistirem, assim como é. Sao bỏ kênh cũ với anh? À kênh cũ anh bị flop ấy. Stream này nọ rồi không lên đề xuất các kiểu, anh ghét quá anh bỏ luôn kênh cũ, anh tạo kênh mới anh làm lại từ đầu. Làm lại luôn cả mọi thứ. Từ phòng stream các kiểu. Hello Nghĩa Văn Sáng nha. Mình là kênh kia của anh đâu rồi đấy, như mình nói kênh ấy mình để sang một bên rồi mình dẹp sang bên, mai mốt mình sẽ đổi lại tên và mình sẽ stream thêm vài buổi nữa cho bên kênh cũ á, để kêu gọi mọi người qua kênh mới.
Hello Pi nhá, hello anh em. Vừa dùng 4 cái Gmail, 3 cái app Facebook vote cho thầy tại Việt Nam Gamers. Uầy, uy Anh tín có luôn. để ý mỗi lần Alex Được luôn vào đây. là không có, mỗi Alex là không có assistant coach. Chắc nó sợ assistant coach thì thay vì đấm bàn nó đấm. cũng đúng ấy. Mày đập bàn nếu được quay sang đấm là bên cạnh. Chứ thực ra bài team nghe hay vậy. Bài này anh đang tìm này. Nghe hay vậy. Gọi là nhạc drill của Tây Ban Nha. Nhạc khoan. Nghe hay ơn. Hello Hữu Phước nha. Sajam là gì cơ? Sajam của mẹ Sentinel cũ ấy hả? Lộ quảng cáo tối ngày. Tiền của chúng nó anh, quảng cáo càng nhiều chúng nó càng được nhiều tiền đó mà. mỗi lần là một tấm hình. Spot is on the line as well as history. Both teams looking to do something massive for their organizations. For Sentinels, it's about going back to championship. Miranos của Valorant và Spread. Okay. Cảm ơn Grifton nghe. Thì anh sẽ nghe thử. Là Kia nhìn được cái chúng mình này. Luôn tịt một. Luôn nhất team luôn mày. Thằng ấy vừa miếng với cả stock. Ok, gì vui ơi. Chứ có một đợt em không xem Valorant, nhìn thằng John QT có tưởng là thằng Ken Lep. Nhìn cũng hao mà, mới đầu nhìn cũng hao hết. Nhìn ngốc nghiêng. Hôm nay có deathmatch giữa giờ không anh ạ? Mình lười quá, hôm nay mình đang hơi mệt. Chắc là không có. Hôm nay chỉ có order đồ ăn giữa giờ thôi. Nãy vào bắn bot, bắn deathmatch là thấy hôm nay mệt rồi. It was solo playing alongside Lakia, who he's now coaching. They lost that match. It was the deepest the Korean team has ever gotten. They have a chance. Bữa nay có quy định mới nữa này là không được để màn hình game trong lúc vào mới vào được ra sân khấu. Quy định nào? Này à? Hôm trước ấy, anh xem không bao giờ được đâu anh. Hôm trước anh ngồi xem. Hôm trước là quên đó. Thấy tụi PRX đang ngồi nói chuyện ấy. Lúc qua up cơ. Con mà còn đâu đằng sau kia là Capybara, đúng rồi. Capybara. Thấy trong hình game biết bắn con gì map gì luôn. Thấy trước cả ban bích. Everybody was looking at. For Genji, as I said, it's quiet. It's the group effort. It's actually relying on those fundamentals and how far they can take them. Exactly. What's crazy is that people are still doubting this team. They've done this run quietly. They haven't gotten the same fan attention as a team like Sentinels. They haven't shot in that same way, but they have consistently performed and played excellent Valorant throughout. Their players have come out with unbelievable. Cảm ơn Hoàng Việt với 20k con MB anh em. Ấn giải lon lan như này các tuyển thủ setup warm up chán chê xong. Chán chê xong 10 bắn hay có quy định thời gian setup vào anh? Có quy định về thời gian em ơi. Bình thường là trước khi lên sân khấu này mỗi team sẽ có một phòng chờ, phòng nghỉ. Em sẽ được mọi người sẽ được warm up ở đấy trước. Warm up ở đấy xong rồi sẽ lên sân khấu. Lên sân khấu chỉ gọi là kiểu test máy theo kiểu để check lại các setting, kiểu bắn bot 5-10 phút, 5 phút thôi. Bắn bot 5 phút để check xem là các setting đúng hết chưa, có vấn đề gì không. Nếu không có vấn đề gì thì vào ban pick nhanh xong rồi đi xuống sân khấu như thế thôi. Thế thì ở trong phòng chờ có máy để qua mốt không? Có mà em vừa nói rồi đi. Hai tai nghe chứ, một tai nghe để nói, một tai nghe để nghe mà. In-ear để nghe và cái bên ngoài để nói. Lúc nào cũng thế mà. Cái tai nghe này có white noise không ta? Có anh. Có nhiều luôn. Chung kết nhành dưới có bao năm đó, mình nghĩ là có. Thường là chung kết nhành dưới và chung kết tổng sẽ là bao năm. Chó lòng này tao bỏ cờ lên mày bây giờ, mày.
Cái tay Inia đó đắt mà nghe có chuẩn không anh? Bạn mua thử cái biết à? Nó nghe nhá, đeo lâu nhá, không đau tai không gì hết luôn, nghe đã vãi luôn. Chỉ đúng là tiền nào của đấy mà. And we're kicking it off on Sentinels' home turf of Split. They have been without a doubt the best team we've seen on Split in recent memory. Genji have a hell of a task. 28, 27, 26, 25. It'll finish out on Breeze. Genji didn't want to pull Bind into the mix. Rồi đấy mày. 19, 18, 17, 16, 15. After contact for Genji. They've got players outside A and some looking to move into mid. It looks like we're gonna have. Anh không làm thử cái cho quen á. Đâu anh đợi ai đấy tặng. Chứ bảo anh bỏ 1.600 ra mua cái Inia thì thôi. Chơi game bình thường anh còn đeo Inia nữa là. Hồ default thấy thông tin. Giờ đi phá đồ rồi. Đấy, phải phá được cái cam đã, không có nhiều thông tin lắm. Cái đó thì một người gọi là nhìn mid. Rồi sau này về luôn. 1-0 Genji. Đồ cái khó thua luôn á. Còn đồ luôn mà. Khó thua luôn á. Không cho đập bóng đẹp. Ấy da. Đây rồi. Nào, thôi. Sao thua được? Still though holding on to some control and they've spotted out Celsius. They know where both of these players are đừng đẩy nữa stage là with the positions they currently hold. It's definitely not going to be easy for the side of Sentinels to get back into this one. Running out of time, need to try and isolate one of these jewels, and with the spot already coming in, the rest of the players line up like a firing squad, all left onto John QT. Chim vui vẻ nhó. Cảm ơn Cường Ép nha. Hello em, cảm ơn nhiều. Thank you bro. The fake is made by Genji, making noise on A, taking space, and they walk into B for free. But post plant, the idea to just send the two players in spawn and they sit there. Nhìn thằng huấn luyện viên với lại trợ lý cảm xúc vậy. Because he's worried about a flank coming up through heaven. This is a really nice pistol round from the side of Genji. I do like Sentinel's ideas as well because they laid a trap. Just Genji were too wise to fall into it. Now on the attack side, you know, it's an interesting buy, Tom. I have to say, texture is surprising me because I'll talk all day long about the benefits of playing this outlaw. I just don't expect to see it on the attack that often, but he's found success with it right off rip. Nobody on the defense has shields, so this weapon, even if they have light shields, which they don't, em cần cái video donate cũ của anh Chí à. Vẫn còn á, còn trong máy anh đấy nhưng mà anh đổi rồi. It's around as well though, where realistically nothing really for their opponents to be playing with. Sentinels just saving up for the next round. Just setup hay phết. It does mean that you want to keep it clean. Means you're the only player that can really go down without being too much of a detriment. And obviously getting that extra information is a decent start. Ô kìa, bắn cá xích vãi luôn. For John QT as well. This is starting to get worrying. Well, Texture's down to 13 HP as well. Bắn cái tầm này mẹ đưa về mấy ra Ico đưa về. May là còn heal nhá. May là chỗ đấy không bay nó không ném độc được. Sao Sen mạnh speed mà các team không ban speed nhỉ? Chỉ đơn giản là người ta học được em. Xem bắn bao nhiêu người ta xem xong người ta bắt bài thôi. Như ở rau lục là bắt bài á. Rau lục là không phải rau lục bắt bài, gọi là rau lục gọi là học được á. Vẫn 2-0 thôi, khó mà thua. Rồi, sao? Phải lột TZ đừng làm hai cái bật kìa. Không, nhưng mà phải lột TZ cầm classic bắn vỡ đầu hai thằng ở trên Heaven kìa. Góc đấy mẹ vãi luôn. Nhưng mà bọn kia có súng. Chịu em ơi. Mồm đi mẹ nói xong. Tôi mẹ luôn mà. Oh my god. Damn. Nhưng nó thôi đừng kia chả thua. Đừng kia chả thua. Ông Texture thì cầm ngắm ra không nhìn thấy thằng ở trên thằng Zelsit. Vậy luôn là 5 khẩu classic thắng ạ. Thôi xong đi. Tâm lý Hàn Quốc rồi.
Thầy công á, thầy công của các bạn ấy. We've seen this a couple times. This poison orb thrown up over right at the start of the round from Munchkin. It's causing a lot of problems for that Sentinels defense with the fact that he can slip Tâm lý Hàn out Quốc to rồi. the right side. You're going to need a trap there, which can obviously be broken by some of Texture's utility if he lobs it through. So it's not going to be that consistent. And if you leave it unchecked, well, someone's going to be sneaking through it in some round. You never know when. Always in the back of your mind. Now, the mid hold, very strong for Sentinels. I don't imagine there's too much trouble. The close range engagement. Gì đấy? Gì đấy? Được. Đấy. Rồi. Looks like I should have kept my mouth shut. We're all of a sudden in a 5 versus 3. Showstopper popped and fired at random. It doesn't land, but they've got a huge advantage to play with here. Sassy needs to hold strong. Lồn cái Levanet này đang có cái gì em biết không mà. Lồn, hai ông kia đứng giữa đường bắn nhau luôn mà. Được. Lồn tắt smoke đứng giữa đường đứng giữa mẹ đường bắn nhau luôn mà. Munchkin in a good spot, has a teammate alongside, it may not even need it. Đấy. It's gonna be Mastercard thrifty, straight back. Đấy lồn thật. Hai ông đứng giữa đường bị bắn nhau luôn, tuyệt. They bought more than Sentinels. Làm được thì phá được thôi. Gieo xít à? Lồn thật. Just absolutely insane to see this in the first 3 rounds. That back and forth. That was Zeus's. Nhưng mà vẫn có tiền mà. That went down because the other one was thrown in B main. Yeah, you're right. So yeah, that means that he got caught by his own utility. Again, it's an error from either side. Both in the early stages have made mistakes. All right, Tens. Gì đấy? That's one hell of a start. Biết bay là bắn phát mặt bay luôn. vừa thấy mày bay cùng đầu mà. Rồi sẽ ken. Thế mà không vào đầu nhỉ? Well, that's it, because they happen to take the fight up against one of the players who has that rifle. And John QT, other side of the map, he's running the Phantom, now actually swapping over. Gonna be Sen and Tens towards A. But for the side of Sentinels, nó gọi là trùng hợp anh em hiểu không? they stand a good chance in any fight. Those pistols though, they're Nhặt khẩu súng anh ơi, nhặt khẩu súng anh ơi. Nhặt khẩu súng anh ơi. Bú, thêm khẩu Phantom nữa, bú đấm. Để mà mày bú đấm, Jacken cầm súng. 3 súng versus 4 súng. Tên nó 6v2 rồi. Because of that neural theft, they used it to check if anybody was holding the rifle. So that's now a third gun picked up from Sentinels. So mày giống hai đều lắm rồi. 40 seconds left. 3 players still within the B site, but nhiều thứ phải check quá. Bên kia stack B không vẫn thắng được. 2 chap. Nothing really on Zelsus though, so it is going to be on to him. Oh, he's forced out of position. That paranoia. It's landed on the players further. Lại classic. Phá được luôn con mẹ nó. Caught by the trap and Trời ơi. Mày cái gì ấy? Thằng kia bị dính giáp rồi, thằng ở sau không thèm ra phá. Mẹ thằng Lakia này. Disco. Nhưng mà cái cháp ở bên trái mà, ngay bên trái mà. Ngay bên phải của tụi nó thì nhưng mà bị smoke che ấy, nó không nhìn thấy cái góc. Nhưng mà thằng luôn cái bị cháp thì mẹ thằng Lakia đi qua mẹ phá đi. Đợi á. Cái lồn. Mẹ Lakia ổn vậy. Chỗ Lakia kìa. Đấy, quay qua nó phá mà, đi phá được rồi. Cái lồn. Sao Lakia lùi về vẫn dính cháp. Chắp đấy, chắp bình thường mà, chắp đấy lúc nãy mình bắn ray mình đặt suốt mà, chắp đấy đi ra nhìn là cái là được mà. Nhà phát này TZ hay là TZ đặt quả smoke sâu ấy, làm cho chúng nó không nhìn thấy chắp ấy, cái đấy là cái hay của TZ phát đấy ấy. 4 round hết 3 round tricky. It's a little unfortunate, but these things happen. There was a combo of util again thrown towards them, making it that little bit more awkward. Bắn thế mà không mất cái cháp nữa. Sentinels have got some sort of trap abuse going on. They're not taking the bullets. Look at Meteor though. He's just about to walk in. Sassy might be caught unaware. Got so far forward before anybody really realized. Tens up above. Nghe rồi. Nghe Trương Trọng Hoa chưa? Nghe rồi. Hasn't stopped his push. He's still going forward. It's a lot of space to take a position you usually expect. Này nó bị mù màu chứ đâu có bị điếc đâu. He's also there with a paranoia in hand, and it's about to come through. There it is. The step was heard. But luckily, those players are able to round the corner just in time. Nade
Vì tách thiết lồn ra rồi nhở. Xếp súng ra sao bắn là đẹp vậy, có tiền mà. Cái lồn. Ô, Hết time rồi. Tách thiết lồn ra đấy. Trận này thằng Lakia bắt đầu thấy thăm minh, bắt đầu thấy ngu rồi đấy. The script really is just paying dividends at this point. Around breakback for Gen Giờ vẫn G. chưa hiểu được chuyện gì xảy ra. We talk about Sentinels in these retakes, and they're phenomenal. Just being able to come in from behind, isolating these fights, and even after the aggressive positions that were held. But as Munchkin, the leader of the team, someone who's been highlighted so many times by different members of the roster to help elevate, well this time, he's done it individually. Get out of my way. And straight away, Blade Storm popped. The pacey side of this round looking to come out. As they take early space towards this A site. Pit already Chừng bé hơn so với mọi khi á. straight over the top goes Meteor. Thế mà nhỉ. He's looking to pressure. Nhưng QT mày sống làm một luôn mà. Đủ chưa? Thế mà vẫn 15% mà. Vấn đề là có ai check Munchkin không ấy chứ. Nếu mà check. Ui. Mày trao đổi đấy mẹ. Để chim đổi chim. Không sao được game ơi. Ôi. Lỗi là lỗi ở hai ông Heaven nói để thằng Munchkin nó làm hai. Yeah, we finally seen our second round in a row after what was a crazy back and forth. It is Gen G to come out on top, but again, it was close, and Jung QT comes out with a knife. Munchkin, though, he's got off to a fiery start. The way that he's been playing, the way he's been punishing them as they try to rotate, his late flanks in the backline have been so problematic. Lục texture này hài mà. It's the spike to do the job. 4-2 in the lead. As said, this has been Sentinel's home turf. We even saw the video earlier, John QT saying, well, you know, it's his favorite map, and you can understand why. 4 back-to-back victories. Okay, smoke mail room. 7 of the last 8 won on this map. Đã gây áp lực mid. But Tây Ban Nha. Gen G have been so fantastic at adapting. They beat EDG, they beat PRX, they've been evolving throughout this tournament. It's not going to be easy just because this map is solid for Sentinels. Không gì số đây. Khoa. Mời anh ơi. Mời anh ơi. Mờ. Má nghe tiếng chó sủa anh cứ nhớ tới Khoa thôi. Bị tiềm thức rồi. Em long bet Sentinel sao mà cây cú về em. Thanks to his hard work, Seekers as well, but they're not used. Instead, it's going to be dashed straight out in front of the Seekers. Meteor, though, he's caught. He can't quite see anything for a moment, but as the cloudburst fades, he's able to find a target. Nice headshot, but the wall gets in the way. Sassy holding on to life barely, and he'll eventually be shot. Ông khỏe thì trốn, ông yếu thì trốn, ông khỏe ra bắn nhau. But a showstopper popped. It's it's going to be a gamble from Zek, and he has to pick a spot. Ui, mà rớt xuống. With his back turned to Munchkin, a quick execution leaves John QT alone. Chưa tìm ra cách thắng cho John QT. There's a chance. That's the hat popped off the head. Chưa tìm ra cách thắng cho John QT. This guy has been so good so far. I just love watching his reposition within that Viper's pit. He hears the showstopper. He goes, "What's the chance of him shooting it straight down?" Việc này là Kia vẫn mẹ ổn định quá nhờ. Try and hit towards that plant spot. So he repositions forward into that Viper's pit and just manages to isolate the battle, takes him out, and then this, I'll be honest, this was just prediction. Knowing that his opponent would eventually try and catch him on the pin. Hôm qua nó chửi anh rồi. Thấy rồi. And here's someone as well. This is his 7th, I believe, international event. The best spot that Munchkin has ever finished is 9th to 10th
He went through the likes of Crazy Raccoon in the past, a team that never really achieved anything. As mentioned, he has already got top 3. This man is gunning for so much more. Yeah, they were Crazy Raccoon, I remember, a good regional team, but once they came to the international stage, and for a lot of Munchkin's teams, they just got tested in a way that they couldn't stand up Gambit, to. And it ended. And actually, even Munchkin's runs, it was always playing the same teams twice. Like, it happened against Foot, it happened against Gambit. I can't remember the other team, but there was definitely a back-to-back as well. Genji chỉ có thay đổi về This guy coach. always ends up facing a team, and then coming back and being eliminated by them later on. He does always seem to improve, though. That's the thing I want to give, give credit to him as someone leading. And he's leading by example right now. He's forced Sentinels into a position where they're taking a pause. And again, you look at some of the results. This is a team that, well, they played Loud a couple of times in their last 4 matches. Loud only managed 4 rounds and 3 rounds. So Genji are already way far and above a lot of the teams that Sens have had to battle against. Interestingly, again, we're actually going to see that Outlaw onto Lakia. Clearly having a lot of faith in this gun, but having your Sky play it, that's intriguing. If I wasn't already a fan of Gen G, I'll tell you what, I'm going to need a jersey after this one. Been complaining all tournament, all month long about how little this is being used, and they're coming in attack side on split. On Sky as well. On Sky, yeah. Has he been watching Yumpy? Agents. Is that what's happening? It could be. It could be. He's learning from the best. Well, 5 on the board already for Gen G, as we said. This was not going to be a pretty start from what we guessed, at least. Split has been terrifying, like you're saying. But Gen G have already far exceeded expectations. They've got a commanding lead early on, even after a scrappy beginning. Nhưng bọn này nó không biết là bắn single bắn bỏ B nhiều mà không cương mê. Starting to worry. But here we are, round number 8, and Gen G have another chance to extend this lead. Sentinels down to their last credits and used all their ultis very recently. They've been doing this a lot. Meteor left. Hello, Huy Gaming nha. Take quite a lot of space. Now this is space that's given up. John QT has his cam, consistently watching. And with only 40 seconds left, we're seeing this late clear into middle. Now, a lot of this was probably off the idea that, okay, we could have double back through and taken control into heaven. Cam already going to be gone, but now with 30 giáp để biết seconds left, miệng có biết phá chưa? head into this stacked up side. Justice không quyết định về giúp John QT à? It's never easy Chăm gần á, chăm này gần quá nghe thấy rồi. Còn một cái nữa. Đấy. Khổ ai mà mày cháp khổ lắm. Khổ vậy luôn. Ồ, QT gánh ác. Ôi, Vizzy. Trời, ông Stacy này chữa từ hôm qua đến giờ. But one hit to that outlaw, tens, one hit to damn near anything. Anh xem với Crazy Guy. Shot to the head from Texture pretty much seals the fate of this one. With tens, lúc nào Nguyễn Gà Lất cũng còn một máu sao làm ai làm gì được. 6 rounds now for Gen G. Vizzy bắn bài khoa học phết. Sentinels left with scraps for the next round. Đọc hết vị trí của địch luôn. A lot of the setups that are being put into play by Sen are actually catching players. Look at Jung QT right now. He's 12 and 5 because they are running into his trips. He's getting an opening kill, but every single time there's a response from Gen G. That's been one of the things I've loved about this team is the trading is on point. They are so quick and so committed as well. You're going into a site with 20 seconds left. There are so many variables that you have to look for. And this team is ready to trade whatever comes their way. Thằng này thế mà thằng gãy bẩn nhiều hơn thằng từ trong rank thế mà. Trong rank bị ghét lắm. That's the point where most teams start to panic. It's the point where I start to panic a little bit, but they were just panicking for them. yeah. I can only imagine being in the coaching seat. You're screaming about the time left, but they had it all under control. Cool as a cucumber as we go into round number 9. Sentinels, as we said, they've got scraps, and the pistols are apparent to us. There's only a few ghosts, a sheriff. This is a round that they've won before, so you have to be careful. Sao lồn chưa? Caution to the wind for tens. He goes through the orb and falls right down. Let's see what else we've got though. The weapon's going to be upgraded, and there's still some util to play with. Sen ít nhất muốn thắng phải lên được 5, chứ bây giờ mà để sâu lên tầm 39 với 48 thì vứt. We've talked about the likes of tens. Maybe we underestimated Munchkin, because right now he is on an absolute tear. Again, just the patience. You're going to see the gamble. I don't really blame Sen at this point. They've had so many late A takes that they're reading into the fact that, okay, this is going to be A. And what happens? Texture just walks a little stroll straight in towards this B site. A round that now already looks over. Yeah, sure, the Sentinels retakes have been good historically, but if they pull this one off with
Không thua được. 27. Thua luôn được. Well, we're going to be marveling at that for a long Chạy về nơi là hết time chứ đừng nói là thua. Yeah, there's something special about doing it in a post plant. On your way Cho back lại kia through bạn ơi. a site like this with essentially Rồi nó biết không sao đâu. Mà em ra fit anti à? two-shot op in play for Lakia with everybody on light shields. It really is one of those rounds where you start to think about just going down to the spike, maybe dropping some weapons if Genji do get a bit aggressive. And well, that's a bit of what in the world is that? Of all the ways to use that weapon, of all the ways I thought I'd see that weapon, hỏi là sao mình bốc flash. To double hip fire at a player who's eco. Vội lắm rồi. Cho đồng đội cho đi kia. You know what? They've got the credits to play with. It's a gun that he Bắn doesn't cho nó necessarily need to kỹ bring vào. forward. In fact, he's going to buy straight back into a rifle again. That's the only request I have. The thing is, his opponent's not going to pick it up. So realistically, all that's happened there is Lakia has gained an orb and maybe wasted a little bit of extra credits. But that's the thing. Again, it was spoken about Spam in hay an á. interview with Alex after their last match. He Quả said đấy là it spam just hay á feels chứ like phải rùa đâu. Genji have a great Tại vì read biết on là us. địch At the dạt ra moment, it's rồi thì looking cứ like they spam have a vào cái great góc read mà on địch Sentinels dù lùi as về well. á. Because the way they've started this match off, they've gone the right way every single time. The paranoia, decent. But the counter there, Cường. Tens will be able to keep his life in the aggression. Bỏ đi. Second. Trọng cường luôn. They've got a response. There's 4 players from Sentinels here. Make that 3. Mà lại một round bài thua với Valorant. Texture tỉnh phết. They even expect the 4th player swinging. And that is about as bad of an attacking start as you could expect in the Mobile round chỉ thua nhiều thôi. the entirety of the defense. And they still win it. Not only win it flawlessly. That's how this game is going for Genji right now. They genuinely took about 40 Chôn QT khổ lắm. in those fights. It's absurd. Again, this time Sentinels had the perfect read. They had the expectations, they had the rotations, they had the players in position. Mày đồ đạc đây là quýt bê. Đa cường không chết. John QT, all he can do at this Mà còn có 4A cơ, đấy mà sao phải cương cơ? 4A lận. Đéo phải là bắn 1A, 2A mà phải cương mà 4A lận. Yeah, why not? There's no hassle even for most of these players dying. I'll take an orb and give you 1 towards a neural theft. No worries. It's great, you can have 2. Yeah, have them all, mate. Have the ult. He's got 1 at least with Munchkin down and the others maybe a little too far away. Texture, no blast pack. Nade, but it's not even going to Map blow big up. đấy, map đi này, map khỏe nhất đấy. So, 8 Map to tự 2. tin nhất đấy. This is a scoreline that I think, hey, Thắng actually 2 round is 50 đấy. surprising. Xong rồi One thành team 2 having 78. 8, the other team having 2. The fact that it's Genji with the 8 on their attack side so far, little surprising. The fact that we've actually, I would say, most of this game so far, I've been complimenting Genji, pushing and pulling the map, finding open sites, being able to run into the lighter side of the defense. Then we see what happens if they run into the entire defense, and they still win the round flawlessly. What else? What other kind of challenge? Anh em biết tại sao là Sentinel lại chọn cương ở Ram không? It was almost unequivocal that Sentinels were the best team in the Lý world do là tại vì on split. 2 người ở ven này, một người ở đây này, sẵn sàng contact tại vì biết là nãy giờ team Genji nó chiếm Ram để khai triển cái đội hình nhiều á, cho nên là chọn vị trí này, nhưng mà không nghĩ là thằng Texture nó lại bắn công ty tính đến như vậy. Check out. Dẻo nha. Bị phải may đấy, may đấy. May. May là nó dash đi đấy. And he's not taken a lick of damage. Zelsis, though, the timing here could be everything. He's got it nigh on, perfect! Looks for a big play and he's found one. 2 kills down, the first time they've really managed to catch them off guard. Bắn lồn, nhìn thấy địch bắn thì đéo trúng đâu, nhưng mà bắn qua smoke thì vào đầu. Vãi cả lồn bố Stacy. Vãi cả lồn bố Stacy. Heal through for Zelsis. It's not going to be an easy fight on any front. He's choosing the harder of the 2. Just 1 player towards the spawn. Whoops. There we go. 1 player towards the spawn, but 2 up top. Make that 3 now as they come into position. No snake bites. That orb only going to block vision. Maybe add some decay. Give him an opportunity, though, to play up top with the shorty. I like him trying to create some opportunities, but ultimately too big of a task for anyone to take. 8 to 3. And the last round could see Sentinels find a 4th, Tom. That is not something I was ready to say today.
The good thing for Sentinels fans out there is we have seen mass landslide victories for the side of Sentinels on either side of the map. They have proven it time and time again. Look at their last match versus Loud, 9 rounds. So they can do it. It's not a death sentence, especially if they can get to 4, but it's the manner in which Gen.G have been winning. 48 thì còn đỡ. 48 thì còn có cửa. And they're going straight back to the bread and 93 thì bỏ. The A take has been fantastic. Tens has been able to delay them at least a little bit, and the Seekers are going to give things away. The nade from Zeket is good as well. They've got off to a strong start. Yeah, the util through from Sassy as well helps out. Chết chết này. Blinded and Ôi trời paranoid ơi. by Tens, who's now making his appearance up top. Boombot through, it's found a player and the bullets soon follow. Only 2 left standing for Gen.G. Nhưng mà thật ra thì nhìn Lakia này đôi khi thì sang bên thủ nó cũng như Stacy thôi, đúng không? Chưa biết được. Đôi khi Masterpiece lại thành map tấn công. Spike on the floor and they'll attempt to take it. Problem is, Ra Elsis is rồi. still on the other side of that smoke. Sassy up top. 48 thắng lục thì vẫn làm được. With 50 seconds left. 48 thắng lục, thắng bonus thì thắng luôn. Well, we said the last round was a bit too big of a task. 11 rưỡi mới đi à? Good luck. Protect the KD. Chưa bao nhiêu chưa anh biết. Munchkin can't really hope for anything Xem. else. Thôi xem mẹ đi. Mai ngủ. Cái đi xem của anh kéo bao giờ luôn, có luôn. 4 giờ, ví dụ như hôm nay coi xem 4 giờ ngủ đi, mai trưa mai sẽ răng được. Sao không được? Mình dậy thôi. Mình chỉ cần đặt vào thức mình dậy cho mình đi ăn thôi. Em có biết là một tuần anh chỉ có mỗi thứ bảy nhật để được ngủ nướng không? Anh còn có thứ bảy nhật, em còn cháu ngày nào cơ? Ngày nào mày cũng ngủ nước. Không, ngày nào phải dậy. Vậy làm gì? Đường yêu đi ăn à? Nhiều việc lắm, đưa Hồng Anh đi làm cái thứ nhiều việc lắm. It's not over yet, that's for sure, but Gen.G have to be happy with how things have gone so far. In fact, we've got some friends of Gen.G stood by in the audience. Let's hear from them. Hey guys, Mega Fabs here in the crowd right now with Jules, a Gen.G super fan. Hey, Texture Jules, friend. Friend à, chứ không phải girlfriend à. Oh, okay, so this is a tough match for you, but clearly you are for Gen.G. I actually hear người bạn ở Tây Ban Nha. Textures, right? Yes, I am. Oh wow, so how do you know him, and what is he like outside of the game? I'm his channel moderator, and he's just a great guy, a friendly guy as well. Yeah, you mentioned that he works really, really hard as well outside of the game, right? Absolutely. We call him pro streamer because he's a pro player, but he streams like streamer. He always works outside of his streams as well. He's amazing. Yeah, he's been such a character as well, and so fun to watch too. Now, finally, I hear you're not just a Gen.G fan, you're not just a Texture fan, but you're an overall VCT fan. You've been to so many events. Can you let us know what they are? Yes, I've been to Pacific last year and also went to LA for champs. This year I'm at Madrid and I'm going to Seoul for champs again. Awesome! So we might see you again, and we might have to loot back this interview and come full circle. Now, finally, I need you to give one big shout out to all of the Gen.G fans over here in the stage and everywhere. Give your best battle cry for Gen.G. Thank you. Wow! I think Gen.G is gonna win. Guys, Gen.G has been exceeding the expectations, and they're really gonna do well. So please root for Gen.G. All right, let's hear it for Gen.G. But on the other side, we also do have to hear it for Sentinels before we get back into the game. Chung kết nhánh trên là Boba mà đúng không? Boba hết anh, không phải Boba hết. Yeah, you know what? I got to hear a Gen.G battle cry, but the crowd didn't really turn up for Sentinels, Tom. Give me your best Sentinels. Cảm ơn quân 20k combo ngàn. Buy the Sen bundle. That's all you need to know. That's all you need to know. Dạ bọn hàng này đẹp nhỉ, thua mỗi giờ anh biết. Luôn mẹ tụi nó skin care các kiểu đây em. Anh không có skin care gì đấy. Anh chỉ lục dành cho ai đây? Rửa mặt bằng nước sạch. Trong round lục dành cho ai đây? In that interview, and listen, hard work pays off. So far, a 4-round lead, double the rounds of Sentinels, hailed as the best team in the world on this map, Tom. They've got to show us why they're called that here on their attack. It is time to prove it because as we Nhưng mà bây giờ đến lúc mệt của Gen.G này, Gen.G không có Sentinel cũng mệt mà. Lotus has been a home turf for them. 5-map streak. Not a bad map for Sentinels, but you wouldn't want to be going in this series with a deficit. Lấy được một cái độc là đẹp rồi. Gọi được một người về luôn. John QT vẫn ở A, chứng tỏ là John QT vẫn muốn đánh A. Đâu, về B rồi. Oh! Sao? Vẫn muốn đánh A. Mệt rồi.
Về. Lakia ra êm thẳng vào cái cam luôn mà, đéo nhìn thấy cái cam tí ra êm thẳng cái cam luôn mà. Mày đúng là xem bắn nhiều khác. Do cái ra đặt bom cam đấy mà. Thôi xong. Tham minh. Sao? Đi. Phai lồn. And the steps heard on the rotation back. Oh, this gap is absolutely massive. No way. Không ai biết nhưng mà không ai biết Texture trong side cơ. Thằng Dung cái nghĩ là mình kia. Bây giờ đây là không ai biết Texture trong side cơ. Texture phải làm 3. This all makes sense for Texture to be here though. Oh, they'd have to be ever vigilant to see it, and now he's got an opportunity to trade it back further. It's huge. 3 là 3. Hay. Em tham luôn. Biết ngay mà. 10 seconds left. A nade on the floor. A blast back for the Ui, fight. Có tham đặt bom, có tham đặt bom. They need to plant it now. If they can deny this, it's done on the spot. Karen does well to find one, and there's. Ui, Texture địch phải làm quả kỳ quá luôn mà. Không ai biết Texture luôn, đéo ai ngờ luôn. Anh đang định nói, anh đang nói quả mà trong QT bỏ người không thấy á. Thằng Minh Kinh là key player luôn. Fake cho thằng Texture luôn. Đúng cái game này, cứ tưởng Tam Minh là dành cho mình đúng không? Ai về là cho địch. Mà sai cũng chưa ai check thật mà. Nó đúng là cái trong tình huống này chỉ địch mà đúng là chỉ có 1% ở trong sai thôi, nhưng mà 1% nó vẫn là có thể xảy ra mà. Tại mình nó nghĩ mình vô QT giết được thằng City. Clear rồi anh em. Tại đấy mình gặp mình bắn mình cũng khó mà nghĩ ra được. Không phải để mà bảo check sai thì nó cũng mông lung lắm, tại vì đẹp như thế rồi thì mình cũng đéo nghĩ là chúng nó sẽ nghĩ là còn ở trong sai. Ôi. Well, the numbers advantage doesn't really matter when the judges firing away like that. The last could have been his, but Texture finds it instead. One man lost on Genji, a fantastic follow-up round. Anh Viz đang dùng bộ micro với chọn Soka Sentinel với cả em thấy giọng nhiều bass nghe hay. Mic này là mic Mauno PD 200X. Cái sạch Mauno PD 200X là ra. Còn anh không có xài Soka, chưa có tiền mua nên anh xài plug-in trong cái OBS thôi. Within the Americas, so many times already in this tournament as well. Right now, Genji are showing why they might just be the hope of Pacific to finally get towards a title win. TNZ không chơi game này. Still a fair bit away. But in this round, they've not got a completely weak purchase. A few rifles, an outlaw as well. Exhuma là phim gì em Karen's left on a pistol and Munchkin tên lạ đấy. Ôi 40 chơi cái lồn thì đã 40 thì nghỉ nghỉ. Sang map 2. Bia là thắng ra này. Không ra ngoài khác em, round kia là một round kia. Cái round của Texture đó là 1 máu, kia là 1 máu. Còn trong này là bỏ người đẹp như thế rồi mà. Thì đứng ngoài nó êm thôi mà. Round này khác hoàn toàn. Cái round này ấy mà là đi mày trên 100% có tầm 10% làm được thì cái round 1v3 hôm nọ với cả EDG đấy á chỉ có đi 0,00001% làm được thôi em. Nói cái quả mà đã lục EDG là cái round ấy một đời chỉ làm một lần thôi. Cái round ấy đúng một đời chỉ làm một lần thôi. Đéo bao giờ làm có lần 2 đâu. Em vừa bắn trúng em còn đòi địch bắn trượt nữa, khó lắm. Now they know at least there's another player on site. They might even have heard them in screens, but again they không ngờ được là ra đây. Đi. Lakia giết một được còn gì anh? Còn gì ở đâu? Lúc đấu tay thua chịu ấy giờ. Đây là đổi người thu cơ. 3v2 đổi người thu. To give this one up, the reposition as well from Celsius is sublime. It would have to be an instant headshot. Đấy, cái đánh vào sai của Lakia là thắng. To pretty much all of Genji, at least all of their weaponry. TNZ cũng chả chơi game. Stacy anh em nhìn Stacy bắn chớ đúng không? TNZ còn đi mà mày thấp hơn Stacy thì hơi mệt rồi. Muốn xem thắng thì TNZ cũng phải bắn nữa. Jacket cũng không bắn kìa, khó thắng lắm. You win your third up against those weaker weapons. It still gets close. A couple of well-placed shots by Sentinels puts them ahead in those fights. A good reposition in the end. But one battle.
going slightly differently, and this map spirals out of their control. They're holding on to a cliff's edge by their fingernails. And at 10-5, Gen G pull out the showstopper, and they've gotten away, just about rounding the corner in time. That was a target-rich environment. But now Gen G have to fall back, surely. They won't keep pushing. They won't keep taking this space. With Texture's gone back, but Meteor's gone forward. He doesn't even have a dash online. This guy's crazy. He's cloud bursting around to try and stay alive. He's still not running away, Tom. He's sticking around for a fight. Phải luôn. I did not expect Thằng sâu quá. Mày teo điên luôn à? Texture as well. He wants to try and recover this. Thằng sau quá làm tí gọi là đột phá. Paranoia showstopper combo. Could have eliminated Anh lồn đó. Đi con mày smoke chạy điện được mà. Ở đây nó bật dash sớm quá. Nhưng mà ý là lúc mà biết là hết dash rồi thì ném smoke chạy về thôi. Bị mù rồi thì ném smoke chạy về thôi. Cố vậy. Rồi sao mà sách đẹp luôn kìa. It's looking like we might have 4 players within this A site as Sentinels go to Vizzy này nó đọc luôn thói quen. No paranoia, some smokes. The second just came online for Karen, and one's just been popped down. Here comes the showstopper, though. That's the big gun on the other side. And Sentinels KDA hay game sense á. But there's a response. Gen G equalize things, catch them on the rotate. Rồi, trong ranh những KDA. Déo nhặt được bom để về B luôn hay sao? Không kịp. Ôi xong thua rồi. Nếu mà chỉ một mặt là kịp. Nhưng mà nó còn bắn nhau nữa mà. Just about 5 seconds for as he reaches the side. It's too late. They bought enough time. The spike plant doesn't come in. This man's positioning has been pretty much second to none. Every single time he makes the right read. Texture is having a worldie of a defensive half. Sentinels are just walking into this trap almost every single time. Quay qua mày bắt ngay ở Heaven. Perfect. He drops the spike and then instantly hightails it. Knows that he can have faith in Munchkin to hold on to that site and buy chữa lắm rồi. Exactly enough time. The fact that it has to be slowed down just enough, that split second does the work. The heroes. Nay anh xem hết luôn mọi người. Yên tâm, hôm nay anh tràn trề năng lượng, tràn trề sức khỏe rồi. Làm gần xong cái phòng stream rồi. Vào đây mẹ Carol nó sụp cho. Karen knows exactly what was going down. This weapon, the judge in hand, it could be somewhat unexpected. They'll see his economy was low. Will they anticipate it upstairs in heaven? This is a danger up against anybody. 5-12. Tem giống rồi, hai thằng phải đi ấy. Đi mẹ mày lấy cái gì ra để thắng được bây giờ? Một thằng. Lúc lâu nào mà chả sẽ là hoắc lên đấy. Cái lồn sao stand làm hai rồi vậy? Mù làm hai luôn, đẹp. Might not be expecting a third player within this site. Poison orb up. He's going to be able to isolate the spike. Already dropped to the ground. Good trade, though, from John QT again. Bringing things back into an even scenario. The clock not so low this time, but Lakia already making a switch up. He's going to play into the orb. Has a flash ready to go straight out of it. It is being watched, though, and he drops one. Tại sao ta pick nhỉ? Lakia steps up. Puts the 12th round on. Lần sau Chelsea tại sao ta pick nhỉ? Tại vì nó sợ nghe nó chạy tới kiếm nó luôn. Trong QT lại không có góc, đang nhìn Heaven. Giạt gần thôi được rồi, giạt sâu đến thế thì ai bắn được cũng. Mẹ thôi, lại đứng lên làm cái lùn gì? Tụi mày chưa thấy cái cảnh à? They really are changing the game. Round 18 could be the last with an early fight up top. It's done a little bit of damage, but not too much. Sentinels. Thì bạn nhìn cái thằng Munchkin này em chỉ muốn Genji thua con mẹ đi. Players from Gen G here ready to fight. Meteor the first to take it, and he won't. Dễ thương như thằng chết chờ. Hủy diệt luôn. Mất bích đấy. Chắc trong nhóm map mạnh nhất đấy. Mạnh nhất à? Nhưng mà mạnh nhất cũng là nó mạnh nhất mà. Bắn nhiều nhất rồi đúng không? Map mạnh nhất mà. Bắn giải này bắn chắc khoảng phải 2 map lấy rồi. Bị độc hết, thói quen luôn mà.
Công nhận tụi Genji này có coach solo hay phết, với lại tụi nó chịu khó xem demo và đọc những cái thói quen cũng như là cái lối bắn của địch nữa anh em ạ. Sen 21 là đẹp. Bắn nó khoa học. Cho thằng kia nó quá ngồi, cho khoa nó ngồi học bớt luôn. xuống đi cái. Lotus Genji cũng nhiều. Ăn thua Sentinel có hiểu được. Nhiều thì chỉ là càng cút đấy anh. Ừ thì đấy. Nhiều đâu có nghĩa là sướng đâu. Thì Genji bắn nhiều cho nên Sentinel không biết Sentinel có học hay không. Anh em thấy cái tầm quan trọng của huấn luyện viên trong team chưa? Có nghĩa là ấy, ngoài cái việc mà setup cái lối chơi, cái chiến thuật cho team ấy, thì còn phải thêm mấy cái nữa, đó gọi là mấy cái gọi là học bài từ đối thủ. Ví dụ như á, team Sentinel bắn nhiều map, bắn map split nhiều lần, nhưng mà cái cách chơi với lại cái lối chơi với lại cái thói quen của tụi nó chắc chắn là anh vẫn đang cổ vũ cho Sentinel mà em, không thay anh có đổi. làm gì đâu. Cho nên là mấy cái đấy là những anh cái cũng muốn Sentinel thắng mà. Các team ở Hàn Quốc hiện tại có cái huấn luyện viên rồi trợ lý huấn luyện viên làm rất là tốt trong cái khoản này, nhất là team Genji là nó đọc luôn cả thói quen của PRX đấy. Bắn giải anh em nghĩ đây, bắn giải không chỉ đơn thuần là mình bắn tốt cái lối chơi của mình đâu, mình còn phải hiểu được đối phương họ bắn như nào nữa, nắm bắt được thói quen, rồi nắm bắt được cái cách vận hành của line up đội hình của team họ. Đó chỉ cần á, đó chỉ cần anh thấy bình thường. Thì vậy nên những team mạnh gặp nhau ấy, ăn thua là những cái cách đối đầu với nhau về cái chiến thuật, cũng như là cái sự tìm hiểu về cái đối phương. Ai mà thích nghi được với cái lối chơi của địch tốt hơn thì team ấy sẽ giành lợi thế nhiều hơn. Trong như những round vừa rồi đấy anh em, ví dụ như anh em để ý thì có những round mà Genji nó về stack 4A luôn, nó vừa bị mất thằng mờ tiêu ở B-man, là quả đấy là nó đập lô luôn. Tại vì nó thường biết là nếu mà bắn kiểu chia đội hình default ấy thì chắc chắn là tụi Sentinel sẽ giành lợi thế hơn rồi. Đổi mạng thì sẽ đưa, cùng lắm là sẽ đưa về tình huống 2v1, như thế thì rất là lỗ. Cho nên là nó quyết định đập lô luôn, và dựa trên cái bắt bài đối thủ, cách rotate đội hình, di chuyển đội hình, những cái dấu hiệu, thế là nó làm thành công luôn. Hay phết. Rao trước rao này nè. No paranoia, some smokes. The second just came online for Karen and one's just been popped down. Here comes. Vậy, tụ lại một tí. Anh em để ý là những cái round như này á, thằng Texture ulti đẩy mid này, thằng Texture ulti đẩy từ mid xuống đây, rồi B-man đẩy chung để bắn kẹp, nhưng á mà tụi Sentinel đã lùi về rồi. Đây là điều mà những cái trận đấu trước Genji không thấy Genji làm, thì Genji đã thay đổi cái lối chơi của mình và học luôn cái lối chơi của địch. Là tại vì
tụi nó có biết có xem là team Sentinel ấy đã di chuyển đội hình như thế nào khi mà bị gặp khó khăn hay là bị đẩy về ép về một khu vực nào đó. Đấy, mặc dù thằng Mở Tiêu chết nhá. Texture này anh em để ý nè, Texture đứng ở mid này. Nó spot không thấy ai mid, có nghĩa là nó đoán được có tận tới 4 người ở B-main và Cypher lurk ở A-main. Đấy. Và tỷ lệ cao là đội hình sẽ di chuyển về A-main đi theo zone QT này. Đi theo thằng zone QT này. Tại vì zone QT nó là người hold A-main và nó có thông tin biết là A không đẩy. Xong rồi đồng thời cái việc mà giết cái thằng Mờ Tiêu ấy sẽ làm cho Sentinel nghĩ ấy là Genji sẽ rotate về ít nhất là 2 người ở B. Đấy, một người trên Heaven chẳng hạn, một người trên Heaven, rồi một trên Ram với lại một trong side. Thì á, cái việc mà suy nghĩ về cái đội hình như vậy là đúng đối với Sentinel, và họ quyết định là sẽ đánh vào A. Đấy, đánh vào A với cái việc mà chỉ phải bắn nhau với một người thôi trong bóng side A. Rồi anh em xem cái kết nè. Đây sẽ là một cái round hay. Mình sẽ phân tích về cái round này sau. Đây là một cái round ví dụ điển hình về cái lối chơi của team Genji nhé. Đấy, từ những cái giai đoạn này. Đấy, thằng Texture nhé. Anh em để ý là thằng Texture này nó đã có thông tin là mid clear luôn, không thấy một bóng dáng mid nào luôn. Đấy, mid clear. Thế là tụi nó sẽ đoán được tới tầm 70 đến 80% là Sentinel đang rotate về A, dựa trên cái thói quen học cái thói quen của địch ở những trận đấu trước, và lượng thông tin có được là ở mid là không có ai này, là chỉ có hai khả năng là một là đi A, hai là đi B. Nhưng á, tụi nó đã đọc được thói quen của Sentinel, thế là tụi nó quyết định là về stack A luôn. One flash on Lakia, one nade on Texture. No paranoia, some smokes, the second just came online for Karen. Đâu có ngờ được trong side đang có 3 thằng. Nghĩ là 2 thằng lấy thôi. Đâu ngờ được Texture ở trên này. Và cái key frag của Texture là nằm ở vị trí này. Có mạng của CC, bom rớt, còn 22 giây. Trả quả nết, delay, nhặt bom. Còn tới 15 giây, 16 giây để nhặt bom. Điều này đồng nghĩa với việc là Sentinel phải chạy thẳng một mạch về bom B thì mới đặt được bom. Nhưng mà Texture đã đứng đợi sẵn, có thẳng một mạng. Còn cái mạng cuối này là nếu mà Texture có thì hay, không có thì cũng không sao, tại vì Geosis không đủ thời gian để đặt bom. Nói chung là Texture ra này bắn quá hay và đọc tình huống quá tốt. Đấy, cái round vừa rồi là một ví dụ điển hình cho cái việc mà Genji đã bắt được thói quen cũng như là hiểu được cái lối chơi của Sentinel như nào. Nói chung là cũng không hẳn là tại vì Genji thắng là tại vì đọc được đối thủ bắn như nào, hoàn toàn 100%. Lý do là còn ví dụ như là Tenji hôm nay bắn không ổn định này, Sashi bắn trớ nhiều này, kiểu vậy. Nó nhiều thứ gộp lại lắm anh em, chứ không phải là chỉ là một đơn giản chỉ là Vizzy học được đâu. Có nhiều team á, ví dụ như đơn giản mình đơn cử như là ở Việt Nam mình đi. Ở Việt Nam mình đi, ví dụ như là team Fancy với lại những team ví dụ như là team Tàn Dư chẳng hạn, Big Bam ấy, hoặc là team Lazy. Mặc dù biết Fancy bắn như nào, biết cách counter như nào, biết phải làm sao, biết địch đứng ở đâu, nhưng mà thua tay, thua về kỹ năng cá nhân là một,
Thu về teamwork là thu về cái tốc độ đổi mạng là 2. Chỉ cần thua 2 cái đấy thôi là cho dù bắt bài cỡ nào, đoán trước được cỡ nào đi nữa thì cũng không giải quyết được gì. Ok, giờ mình qua lại mang theo thứ hai Lotus. Mai em với bạn em định phượt xe máy về Vũng Tàu ăn chiều rồi tối lên lại Sài Gòn. Anh cả lồn rảnh. Ồ mà. Nào, Bạn em cũng rảnh nữa chứ ha. Bạn em cũng rảnh á. Tình yêu mà. Đâu bạn anh ơi. Bạn trai à? Giống vậy. Cũng là tình yêu được. Làm cách nào để mua kiếm trên kênh này nhỉ? Mệnh giá ngày trước là một anh Dora. Chuẩn bị đọc dây nha. Em có bạn 4 giờ sáng cuốc lên Vũng Tàu ăn sáng xong về lại Sài Gòn. Ngày xưa anh có đi đêm lên Hà Đông chơi điện tử ấy, xong anh gặp mấy anh đại cầm Quan Văn Trường cầm đao đi ở ngoài phố, anh sợ ấy luôn. Anh sợ đi buổi đêm ở đấy luôn. Bao nhiêu rồi? 31, 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, rồi. 19. Ok. Anh ba nói anh kìa, nói gì cơ? Ủa? Sao trèo lên ơ? Lại còn trèo lại còn lộ tiếng cơ. Cái Z mày lấy được ra ngoài thì phải luôn. Thua. Cho lục. Đu dây lại còn phải đu lên có tiếng mới chịu được cơ. Cảm ơn trẻ hột lang em. Hiểu. Rồi tôi sang tôi anh thầy ba đang stream ở đâu rồi? Tôi sang tôi va cái. Donate hỏi thăm tí. Lồn nhỉ. Nhiều lúc nó kiểu nó bị tăng động ấy. Thường mới làm bắn dẹt là vậy mà. Tăng động nhiều lắm ấy. Đứng một chỗ không được đâu. Nó đang chơi con gì à? Cái con gì cầm súng xong rồi TP vào giữa ăn bảo anti của Overwatch nhỉ? Hay. Cái Reaper à hay gì nhỉ? Hay. Ui, vẫn đổ được một đều rồi mày. Donate bằng kim cương à thì thôi, tưởng donate là bằng player duo, còn mấy chục donate nốt vào trêu tí. Và gì đâu. Hỏi thầy mà có nhu cầu thì ở đây có dịch vụ boost rank service. Nói va để cho vui. Sao bây giờ nói va thế chứ hỏi người ta bắn valorant thì mình thắng là đúng rồi, xong rồi ạ. Thầy hỏi đánh LL không thì đúng ngọng. Em là đứa đi Vũng Tàu với bạn bên công anh đấy. Ok. Lồn vào đánh LL chắc. Vậy mà mình nằm hửa mất. Tôi chịu đoán chuẩn lắm anh em. Tôi nhìn tình hình là tôi nhìn cái thực lực mẹ hiện tại tôi biết là Genji nó mạnh hơn Sentinel rồi. Đoán chuẩn. Nhưng mà phải donate qua kim cương ở Nemo chịu. Nemo mình còn không có tài khoản cơ.
Có thì thi thoảng vào bắn rank cũng được, cho vui. Dạ, đang rảnh mà mình làm content creator tí vậy. Mình không làm pro player nữa. Là không, ngày xưa nó lâu lắm rồi em. Ôi, ông nào bắn sau lưng kìa, ông nào bắn sau lưng kìa. Ui, John QT bắn kinh vãi lồn giải này. Giải này mấy thằng IGL bắn kinh vãi lồn mà. SH bắn kinh, John QT bắn kinh, Munchkin bắn cũng kinh, Davai vẫn kinh. Ôi, đừng đùa với thằng này bắn Marshall, thằng này nó bị điên đấy. Marshall thằng này bị điên đấy. Thằng này bắn ngắm kinh vãi liền. Crazy guy thì ngồi nhà. Say, like, you bring in John QT, someone that obviously a lot of the reason he's into this squad is for the strategy side of things. He's been popping individually, definitely up there with the best fragging IGLs. And into this round, well, it's going to be our first 4-buy already. Gonna have that Nightfall online for Sassy. Đép đến lúc nào chả thấy, sáng nào chả thấy 3-4 giờ nó vẫn đang ngồi bắn rank với cả Ma Dương. Nhá kiểu thế mà không bay đầu nhở. We've seen it before and it was punished almost immediately. Most times the pushes come, but I think a little bit more confident with Texture being there. Munchkin toying with the idea of pushing up and Zelsi đây. Tò mò này. Tò mò. Nó không cần thiết ạ. Biết hai đây rồi. Chúi mẹ nhanh. Nhảy đấy. Death stack Ma Dương em bu về Pina lên hát luôn rồi. Already though, early rotations did actually pull players away from the A site. You can see that Sassy has managed to drag them back. He is selling a ruse. This is going to put serious pressure onto Meteor. He is now the only player. This fake from Sentinels is sublime, even using the Nightfall. And Meteor's even Ôi sớm quá. They have fallen for the bait completely. Có xe bắn vỡ đầu mẹ mày Zekken kìa. Hay. Rồi Zekken chơi rồi, Zekken online rồi. Zekken online rồi, đẹp rồi. Thực ra ấy, EMEA ấy, America cái map này bắn chậm là nếu mà stack đánh dưới thì map này map 3 sai mà anh em mình phải đánh chậm ấy, đánh nhanh như PRX thì phải kiểu như là tập trung nguồn lực với lại mình bắn khỏe lắm cơ. Như anh em thấy đấy, PRX bắn map Lotus đâu có. Zekken online lại nhiều việc cho Genji rồi. Tùy chơi game người ta lên rank mà cách nào kệ người ta, quan trọng gì. Cho nên cuối cùng thì cũng là ai vui là được mà. Sell that fake perfectly. Meteor was even rotating off the site. He was so convinced that that was going to be a play in towards A, using their smokes on that side as well. Just fantastic stuff. Well, when you have someone like Zekken as your entry, even if there's one man there, you're not going to have too many problems. From that point, Sentinels managed to convert 3. A lot of early pressure from Genji around A. It's not in what they've thrown out, it's what they're. Nói thế chứ mình nói rồi. Mỗi người một kiểu chơi game mà. Vừa bị rất mạng anh em ơi. Người là streamer, người là player thì không thể nào mà so sánh giống nhau được, kệ thôi. Vừa bị rất mạng. Lên kiểu gì mà chả là lên, sách 5 thì nó chỉ là đơn giản là vui vẻ thôi mà. Cộng ít điểm lên thì nó lâu thôi, có gì đâu. Ôi! Cái lồn gì ấy? 42 vừa nhắm mắt phát thấy thành ôi. Quả phát ngày xưa thì sống rồi đấy, nhưng quả phát bây giờ thì không được. Quả phát bây giờ bay chậm lắm. Đừng nói top 10 đầu tiên, người đầu tiên ra thế giới, nói tưởng thật đấy, top 10 đầu tiên ra APAC. Ôi, địt mẹ mày, cái pit này cũng vất vả này.
Oh, it was so close to seeing Meteor fall. He catches John QT on the other side of the wall. Zelsis is standing and now Ui, 2v4. The fuck? Sao thua được hay vậy? Sao thua được hay vậy? Phải lên. Sao thua được hay vậy? Đọc dây giùm anh với. 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 15, 14, Okay, 13. okay. Phát đây, vấn đề là phát đấy là Zelsit nó đã ra phá rồi đúng không? Zelsit đã ra phá anti rồi thì ông kia cần gì phải làm gì ở đâu? 3, 2, 1. Vô. Đã biết, từ chối hiểu. Mất mẹ não rồi. Baiting the fact that there's someone here, but he's so clean with it. First kill goes through, instantly retreats. And a few shots landed, but with the op refacing to land those last bullets will be a difficulty. Even the shot just here, whizzing past the head. Sentinels, one man down early on. They've gotten mound control for it, but not necessarily a worthwhile trade. From here, though, maybe they can posture. Cái layup map này, layup điển hình của gọi là lap default của Lotus luôn ấy. Lap này mà gặp khổng ngắm thì ngọng. That'll slow down any attempt at a push, and with 45 seconds left, we see the spike rotate around to A. Still stacked up, and look who's rotated into position, Tom. Textures here with the operator. That's the thing, they use some util to try and Caron còn 2 smoke. Nếu mà tất cả các thứ đều sợ, cái vấn đề gì cũng sợ thế, tại sao không đi cùng nhau luôn ấy? Từng người bỏ một chỗ ạ, xong cuối cùng ra bắn nhau thua mẹ hết. Nhạt vãi lồn. Thế mà không trúng á? Chắc đang di chuyển rồi. Lại hút tinh rồi, nhạy quá. Nhạy quá, rapid trigger nhạy quá. Ôi! Ôi! Mẹ Caron. Caron. Ôi! 3 4, ồ không được. Thắng rồi. Mẹ Caron. This is becoming a recurring trend for this squad. It happened on split with Texture on the back of A, but this time it's a little Chắc worse. chờ Caron mà tiêu mà chơi game thì Genji khỏe. Mình không hiểu tại sao đặt bom đấy. Mình không hiểu tại sao đặt bom đấy. Không có ai cover cầu thang, không gì cả. Đặt bom ở chỗ hở. Đéo hiểu CC đang nghĩ gì luôn. Đéo thể hiểu được luôn. Hết nghĩ được rồi. Mày phải để Zekken rồi. Địt mà mày Zekken khổ vãi lờn. Là Zekken đi đây gì? Địt mẹ, kệ mẹ ông đội đi. Overhit luôn, thua kệ mẹ à mày. Bắn đậm lồn nó vẫn thua mà. Bắn chắc cặp lồn nó vẫn thua mà. Ủa mày đẩy. Overhit hết. Overhit mạnh đi. Đi kiếm A gì mạnh đi. Chơi cái lồn gì. Đồng đội clear hết bên phải, chạy đặt bom bên trái. This entry was just too much to handle. The fact that the players are already tagged up. Thế nào hai ông mày đứng phụ C đứng cùng chỗ á. Khác gì Bina với Đạo Cute luôn đâu. That's the sensational round. I feel like you have to look at someone like Sassy and just see how much under the radar value this man brings to the team. Nếu mà tin được đồng đội 3 thằng đứng ở bên phải, 2 thằng đứng ở bên phải, 1 thằng trốn ở bên ngoài, CC quyết định ra đặt con mẹ bom ở bên ngoài luôn. Đéo hiểu. Unbelievable. But instead, it's just a freebie, and that's what this man brings. That's why he's had that sort of big move away from the Brazilian team of Loud.
Thôi quả đấy thằng Caron bắn cũng kinh. Địt mẹ mà nó bắn chết một. Thôi không nói, nó bắn chết con mẹ thêm hai nữa luôn. Biết là fake rồi. Về stack C luôn. Em xét hâu gì có flash ở đấy nhỉ? Đợi địch đẩy, sợ địch đẩy à? Sợ xét vai. Cầm sẵn à? Vào thế. Đồng đội thắng thì mình cũng được gáy chứ có gì đâu. Oh my god, oh my god. Ui. Thấy nửa người ạ. Texture có nét không? Texture có nét kịp không nhỉ? Nét kịp. Nét kịp rồi, nét kịp rồi. Ui, rồi deep rồi. Không mất máu luôn cơ. Ảo. Thế lồn nữa rồi. Lồn là vào sai xong giết được một mất mẹ ba rồi. Meteor đó cứ đứng đấy thôi. Meteor nó chỉ đứng đấy thôi. Nó giết mẹ ba luôn mà. Phải lồn. Dịch mẹ lại ra bắn. Mà rồi, Sentinel mà rồi. Đen. Pha này là địt mẹ mày smoke của bên nào nhỉ? Cái quả smoke ở đằng trước kia là của bên nào nhỉ? Che con mẹ Meteor luôn mà. Thế thành đen cho Zekken. Smoke ở chỗ đá bom đẹp á hả? Không, ở bên cạnh cái chỗ đá bom này, cạnh cái cột ấy. Thế là che con mẹ Meteor luôn, không là Zekken đôi khi giết nốt rồi. Chúng mày pick cái cửa này tao chịu luôn đấy. Có biết không? Biết về đây không ta? Không địt mẹ có lý do gì tự dưng cái cửa nó được mở ra từ bên phòng thủ cả. Không có lý do gì cả. Địt mẹ hả mày? Không, gì cả mấy thằng tò mò nó sẽ nhìn xem mày có ai em lấy ấy. Làm danh chắc là sẽ pick. Ôi, mày thấy đủ luôn hay sao ấy? Ôi, đi rồi, cút rồi. Cút rồi. Sao vào? Cút rồi. For them to capitalize on. Instead, they'll break the door. At least that's the idea. But Meteor's waiting for that too. Oh, no, in fact, that was Lakia breaking the door. Yeah. I think he's almost trying to give tầm này xếp rồi. Mà làm gì nữa rồi, xếp thôi. Vào bên mà check là còn tỉnh táo. Lấy gì thắng ra này nữa đâu. Xếp thôi ra sao còn bay được. Caron đó có đang địt mẹ tụ Kame kia kìa. Another on the board. The question is, can they remove any of these extra weapons? Because they do not want to allow Sentinels to get away scot-free. Push the door, so it's only the one player hunting. Meteor. Ui địt mày. Not this time, so a few weapons saved. This man Texture, he swung into 3 players, but again. Sao lại flash chạy vào trong cầm flash như thế nhỉ? Tao bảo tại sao nhỉ? Ủa? Có cần thiết phải mẹ mà đi vào trong cửa xong cầm flash đi chạy vào trong qua tường Viper như thế không nhỉ? Vội đấy, vội. Địt mẹ mày thật luôn đấy. They're obviously not going to be expecting someone to just run through an insta peek, and they're also focusing on trying to reclaim. Trời ơi. Definitely risky, no doubt about it. But that has been what Texture has been doing. He's been disruptive, and now Sentinels clearly feeling after the last 4. Nếu mà Genji thắng trận này, là Genji cân bằng thành tích top 2 master của PRX á. Mở cửa Linh được hình như được của em. Được á, có gây đam ra tới cửa đấy. Camodin đục là sẽ anh em đừng quên là trận chung kết nhánh dưới ngày mai mình xem ở trên YouTube ha.
tại vì có KPI của Riot á, nên là mai mình xem ở YouTube, còn chung kết tổng thì mình sẽ xem ở Kick ha. Well, after split, you know, it can't be a nice feeling for this squad. One of the bigger tests that they've faced from a team that I think the community. Xem giải đâu thì bắn thanh ở đấy em ơi. Sentinels for sure, but we even heard it from the desk. You know, they're the favorite team, but it's not an upset necessarily if Gen.G win. Like this is pinned to be a close game and one that Gen.G have chances in. Or maybe it's better to say not the most incredible upset we've ever seen. It's going to be marginal. But from what we've seen, they looked like the better team so far. Sentinels had to be challenged by Textures. Thành bại. Đại ốp rồi. Mày sao không xin thêm cái chó nữa, bro? Nhưng mà có chó thì lộ mất. Khi mà anh nghe tiếng chó là anh sẽ đoán rồi mà. Anh sẽ chuẩn bị tập trung á. Thì giống như là drone ấy. 50-50 thôi. Cầm ngắm anh đi pick thì anh chịu được mà. Nhưng mà cái chính là nó bắn vào đầu đen thôi. Chứ còn cầm ngắm lúc nào cũng đỡ được mấy viên đạn mà. Biết sao giờ. Because of the fact that Sassy has his ult again, not going to be used to fake it as he instantly catches both players. Karen though has already made it into the corner. They've got to be careful of this. He's done this before. We saw this yesterday. Wins the first duel, but the đẹp không? Mà tiêu mày hồi đấy không ra nhỉ? Bị sao đấy sao ấy, né gì đấy sao ấy. Mà tiêu ở đấy ra đẹp luôn ấy. Nào cầm Phantom nữa là xây hết luôn đấy. Một đường. Ten! Ôi trời ơi, ôi vai cả lồn, ông Ten làm gì vậy? Ôi nhảy check gì ở đấy vậy? Thắng được nhá. Hay. Sao sẽ chơi game rồi. Nhưng mà Ten là làm đéo gì? Nhảy check gì ở đấy? Đang thắc mắc đồng đội chưa vào. Có mình tao với thằng kia vậy. Không, nhưng mà nhảy check, nếu mà muốn nhảy check cái đoạn bên phải thì nhảy gần thôi. Anh nhìn nó nhảy đấy. Nhảy cái gì ở đấy? Nó nhảy check City. Nhưng mà nhảy cái gì ở đấy? Đâu mà. Chịu. In Sassy to be able to clutch things out. We've credited him when it comes to his utility usage throughout the game, but he also has the clutch in his locker. Again though, this control instantly fought for by Gen.G. They are never sat back, they are never comfortable just giving up map control. And while this is a bold position. Thua FX của thời đấy là sao sủng ấy. Sao Suigetsu, Zippen, Adis, Angel. He does have the short range weapon of the op, so you know. That's true. You do have to get up nice and close. Yeah, see if he pulls out any hip fires with it. Well, this might be a surprise for Sassy. Snake bite up and over. That's probably for Rubble. Yeah. Unfortunately, he's a bit more aggressive than you anticipated, my friends. It's got to be infuriating. Why would he be that? Bây giờ đi vào B thì ăn mù. Đi vào B thì gặp Omen, đi vào C thì gặp độc Viper, sẽ trụ súng Alamport, đi vào A thì gặp cổng ngắm. Ó điên. Đéo biết đi đâu luôn, thật sự luôn, bây giờ là đéo biết đi đâu luôn này. Meteor. Cái địt mày. Sao? 2v2. 1v2. Tự dưng thành địt mày winnable luôn. Biết bên phải rồi. Đáng được rồi, đáng được máu rồi. He'll make the realization that this is going to be a push towards the B site. He's actually going to go running in. That's the thing. Texture instantly puts the nade. He has to try and stick this. May even go down to it. Just luôn mà. Yếu luôn mà. Mẹ một Texture xử lý mẹ. Đỉnh thật. Already gets it to half. Looks to try and bait him in. He's got so much time. Trời ơi. Vậy thì mẹ map này không thắng là ổn ấy. Địt mẹ bảo rồi mà. Cất não đi chơi game em ơi, địt mẹ bắn cẩn thận làm gì, đồng đội cũng phá hết à. Cất não đi chơi game đi. Đúng mạng của Meteor cho thằng này anti luôn.
Đi từ bằng lùn metal này bắn lùn thật chứ. Hung quá. Tất chờ bắn trước mà bắn trượt ấy. Đạn ra rồi kìa. Một viên nữa là chết rồi. Good tình anh, Rapid Trigger. Nhanh quá, chưa dừng kịp. Nhưng mà nói thế chứ game này pick advantage mà. Người pick lợi hơn mà. Mấy cả lúc ấy tâm lý đi chắc là vẩy hơi quá tí chứ phải. Ở đây mình thấy tích ra đạn rồi, nhưng mà chắc là trượt nên nó không chết. Sen hiền thế không ai được lên gáy à? Chưa bạn. Đi mà tí mà để chúng nó comeback chúng nó thắng 2-1 xem chúng nó gáy cho đi mẹ nhà mày cúi cái mặt và đi xuống. Vizzy kìa? Vizzy kìa? Viste cái gì kìa? Tua lại đi mà xem anh Vizzy kìa. Không dán tên đâu, yên tâm. Không đủ cái tầm mình được lên đấy. Địt mà chúng nó không gáy bây giờ, chúng nó cứ lên mạng xã hội, địt mà chúng nó cứ meme chúng nó gáy thôi. Lo việc bắn thôi, gáy để bộ phận media nó làm việc. Mẹ mà tiêu để đúng top frag có khác. Hay. Lại đéo hay rồi. Rất hay rồi. Yếu mẹ luôn rồi, 6 đều rồi. Second chết rồi. Được rồi. Giết được con Viper là vào C dễ hơn hẳn này. Nếu như từ từ nhá, John QT đặt bom là có Viper Pit nhá. Nhưng mà Meteor lại có anti. Đéo biết đường nào mà lần. Đéo biết như nào mà lần. Có B, có C rồi. Hàng A thoải mái. Có ulti. Vậy đặt bom phát anti luôn. Especially on this side, Tom, you can very easily box them in, and the only way out is it's a long run. Probably not getting back in. Anti ấy luôn. Đẹp luôn này. Ra anti luôn. Meteor không anti à? Cái này đợi người về chung, còn nhiều khi thua đấy. Meteor ơi. Địt mà mình biết ngay mà John QT ra anti cái water đây mà. Rồi xong, giờ thì sao vào rồi? Ok, anti như bình thường thì có chết ai nhờ? Sao Meteor sợ cái gì nhở? Anti kín một tí cũng được mà. Anti một lùi ra một tí cũng được mà. Vãi lồn là mình nhìn John QT nó ném độc là mình biết ngay là ra anti ở đấy, anti ở cái waterfall rồi mà. Địt mà đéo sai mà. Cái cửa duy nhất để cho chúng nó thua là địt mà mày thằng Meteor nó đặt anti ở cái waterfall. Mấy này mấy đầu đơ rồi đấy. 6 đều. Bỏ qua đi, địt bạn đã đéo ai nhớ rồi, còn nhớ làm lồn gì. Ai ngờ là John QT đi trước một bước. Đổ má mày, ướt trình. Sao vừa ăn cơm xong giờ đã đói vậy ta? Chú nhìn người giống người Việt Nam hơn rồi nè. Chú của ai đây? Chú của Ten Z. Vậy thằng Ten Z là gốc Việt là gốc của ông nội hả ta? Gốc của bố hay sao ấy? Ừ. Bố. And Valerie here told me a little secret. What is your rank, sir? Probably Decade Ascendant, but my peak's Immortal too. Whoa! Let's give a round of applause for that. Now, of course, can I have a round gun buddy? Nốt đi chứ. Chú mẹ đứng tướng nhìn ngầu vậy. Don't make me cry. No, amazing. I'm so proud. Tyson, oh my god.
We love him. We definitely do. Now, let's hear the both of you. Can you give a massive Giết anh bảo gì em có thói quen nghĩ ngược luôn rồi. Đen em ơi. Đen ơi. Sentinel, phải Sentinel, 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 Sentinel. Dễ rồi. 7-5 này khỏe hơn tí. Đừng thua ra lục. Sentinel nãy giờ hình như thu hết mẹ đau lục hay sao nhỉ? Hình như vậy. Here on their defense. The pistol round underway. One ghost and just classics to back it up on that defensive side. Gen.G not showing their intention just yet. They've got some control for the A push, looking for any B aggression, but it looks like the intention is to take this to C or quickly double back. Smoke timing. We'll deter them for now. A little bit of space towards that B side, but it looks like Sentinels have a decent read. Two players. Gen.G mà thua đau lục là hơi cút luôn này. Ném đồ. Stacy hút xong còn ném nết này. Ôi. Mày không nết. Biết ngay mà địt mẹ mày. Nó mua đồ combo hết rồi. Stopping for any C aggression. Turret watching the push up on the other side. Two players on C as well. Sentinels have no worries on that side of the map or B. But A on the other hand has come under threat. They've lost robo control. They've seen 4v5 trông vẫn ghê lắm. Không, đầu này khó thua lắm. Ôi hay nè, thăm minh hay nè, hay nè. Vị trí đẹp hết rồi. Ôi. Bắt đầu Stacy cứ chạy như ngựa vậy. Nào. Bắt đầu Stacy cứ chạy như ngựa ấy. Điệu quá. Team. Luôn bên kia nó bắn tới chịu. Đi mà đứng ở trong backside kẹp cùng nhau thì sao? Mà phải đẩy ra bắn ném nét không đẩy ra bắn nhau ạ. Để bắn nhau là bắn trượt con mẹ mày hết. Ai lồn thật. Giờ thì nghỉ thôi. Giờ thì nghỉ thôi. Pretty clinical on the way through. One player lost. I need that much slower because my brain wasn't able to comprehend how Texture got 2 kills that quickly. Even still. Relatively clean. I'm seeing Meteor with a sniper on attack and I don't mind. 5v3. À đâu 5v4, một yếu. 17 and 9. He may not be on the duel. Đâu 5v3 mà, sẽ cancel 1 là 5v3 mà. Bằng một cách nào đấy địt mà mày đổi mạng lỗ hết. Để một thằng đổi 3. Trên Z còn bắn yếu một thằng nữa cơ. Thì đấy 5v3 nó chết ở đây là 5v3 em tính là 5v3 luôn đấy. Cút thôi. Tất cả đội hình của Sentinel bây giờ đều một viên outlaw chết. Tất cả, không chừa một ai. Vãi lồn vẫn là John QT và Zekken. Địt mẹ game có đúng 3 người chơi, 2 người chơi. 2 cộng 3 mic. Hả? Zekken 141. 96 cộng 41 bằng 141. Là mình làm toán sai hay là bạn làm toán sai?
Genji. They have no idea what they're pushing into. You mentioned that Odin and its position. Depending on the plant spot, it might actually have quite high impact. And he's holding on to one of his nano swarms with 20 seconds. Lúc nãy ý bạn là nó bị bắn mất 4 máu. But there is a chance that this might be stopped by Zelsis. There's the nano activated that's on site already. One thrown through to delay even further. 10 seconds. Time to get that plant through. It's got to be safe in the corner. Got to wait a little longer after the nano runs the clock down. Mình lại kia. I think he's just about got it, but no spray Vẫn on kịp cả. the other side. That was 0.1 or 0.2 of a second by my read, but just about. Bắn đấy à? Lùi gì đấy? The numbers thin even further The fuck? on the attacking side. Now the defenders, I suppose, of this site one. Địt con mày của Outlaw này vẫn mạnh lắm này. Ui ôi. Ôi địt mày ghê vãi luôn, kinh của Outlaw ghê vãi luôn. Mình bảo địt mày không cần phải cố gắng bắt lỗi làm gì đâu, khổ lắm. Địt mày cứ nói xong cứ phải có ông cố gắng bắt lỗi bắt bẻ cơ, mệt vãi luôn. Không hiểu. Người ta nói thì người ta phải nhìn rồi chứ, đi bạn người ta nói cho nó tự dưng người ta nói, người ta bốc phét ra đâu. Tức chỗ làm lùi như ta. Chắc nó không, nó nghĩ Satchel chạy đi. Chắc thế. Thằng quan trọng đấy, rao này quan trọng vãi lộn. Thua rao đấy thì Genji nó snowball cho chết mẹ luôn. Never safe, it's never secure, nor are these players. Early aggression again from Sentinels, a lot of utility. Không tin chưa 4A này kìa. Anti không mất một máu nào. Đen vãi lồn vậy. Ôi nhìn như thế mà không chết một thằng nào á. All of that extra killjoy utility, so they can't really afford to. Zelsis phải giết 2. Zelsis phải giết 2. Walking into the lion's den. Zelsis with his utility, but also with hay này. Hasn't been revealed. He sat patiently waiting. Hay nè. Ô. Even look at the spam through. He's done a lot of damage to Karen, but he's just. Hay nè. Rồi xong rồi. Bú. Rồi. I've never seen anyone do that before. I've never seen it. Just hip fire in the Odin. Every part of that was so beautiful as well. The realization he needs to go for the wall bangs. Then if they're gonna swing him, he swings wide. Ôi, nhưng mà kể cả thế vẫn không chết được Viper, điều vãi. Chết bóc mà. Cái game này anti con Ray thì nó kiểu bạn này. Nhiều lỗi vãi luôn. Anh chê. Anh chê. Just beginning it, you have a lower rate of fire. Unbelievable. I'm gonna dream about that tonight. Và còn chờ mỗi ten Z online nữa là xong rồi. Zelsis cũng chơi game rồi. John QT với cả Zekken thì đang định mà mày gồng gánh rồi. Bây giờ Zelsis chơi game rồi, còn mỗi địt mẹ hai ông kia thôi. Một ông đương kim vô địch, một cái cự vô địch thế giới. Một ông thì mẹ mày cự vô địch master. Giờ phải có cái meme dạy làm gì đó đi chứ. Ghép thêm mặt ten Z vào đó là đẹp. Been having one of his quieter performances, that's for sure. But even still, all he really has to do is get that information, call for the rotations, and get some support. Đợi ten Z trừ CC no hope, thế nên mình có tính đâu. CC là bắt đầu từ hôm qua trận cuối là. Hello Hoàng Linh nhá. Hơi thọt. Liệu có tiếp tục series X. Ngày hôm qua mình nhớ CC có mỗi đúng quả, mình chỉ nhớ CC là một quả 1v3 với cái cô. Cái điều duy nhất mình nhớ. Ôi may quá. Đẹp rồi. Hết time rồi. Có nết. Đặt bom ở đâu nết đấy. Nết không mất máu.
Satchel không cancel đặt bom. Đen vãi luôn đó. Đưa Zelsit gỡ bom, đưa Zelsit gỡ bom. Zelsit có anti kìa. Đoạn. Địt mày cho nó giết thêm một mạng nữa lại vất vả rồi. Nó có Viper Pit. Sentinel. Mày thắng rồi. Mẹ bên kia có mỗi mình mà tiêu chơi game à. Fuck. Thằng mà tiêu nó còn phá cơ. Làm được phá được mà. Mẹ nó. Zaken thì là làm được nhưng đồng đội phá được. Zaken làm nhưng đồng đội phá, còn Meteor là tự làm tự phá luôn. Cảm ơn Thiện Phan nghe. Omen còn smoke sao? John QT về rồi, John QT còn một độc. Bây giờ Ten Z bắn chết 3 thằng. Là Ten Z game này chơi game và game sau cũng chơi luôn. Ôi đi mẹ em dẹp đi. Dẹp đi. Ôi. Nó vẫn sống được. Ôi. Stacy. Đây rồi, có cầm chân. Có cầm chân. Ôi. Ô. Ôi, cái lồn gì đang diễn ra vậy? Xíu xíu. Let's go. Thắng rồi. Mày bảo mà vào tay rồi. Nạp 3 luôn. Mẹ mấy ông hàng này, mày thua map này trong giống là xem mày yếu tâm lý đấy. Ngồi xuống. Địt mẹ mày đứng hơi nhiều rồi đấy. Bố mày có nhiều điều bố mày chưa muốn nói đâu đấy. The legend that is Solo an opportunity to try and talk this one through. As said, we have seen him play against Sentinels. The last time they actually won an event, he Anh này chuyên gia lồng tiếng hả? Now he has to find some wise words. Trời ơi, chưa gì ông đã kêu tên Z overrated rồi. Những ngày nó bắn hay thì ai nói? Mẹ nhờ nó. Ai mà chẳng có lúc này lúc kia. Đấy. Mà những trận trước nó chơi game thì có ai nói gì? Không thể nói. Stream anh có delay không? Không bạn ơi. Ai chả có lúc hay với cả lúc địt mẹ lúc dở. Chỉ có mỗi địt mẹ. Cách là có lúc dở và lúc chốc thôi. Lùng lá ga thì mẹ giải này ổn định phải lùng luôn ấy. Biết là rô rồi mày nô lệ nhưng mà mày phải làm gì đó, ít ra phải có một trận cái bắn mẹ bắn kinh chứ. Kinh mà, hôm bắn với cả địt mẹ mình EDG là bắn kinh mà. Nó bắn kinh vãi lồn luôn. Map 1 là bắn dở thôi chứ nó bắn kinh vãi lồn luôn á. Đi qua luôn. Đi qua luôn. Em thề luôn nhá, là cái khi mà lúc mình đang bay nhá, mình nghĩ cái gì mình cứ làm thôi. Đúng rồi. Tham minh nó về cho mình mà. Chắc chắn mình giết được một là ít. Massively far away. In fact, we're even seeing a rotation from Sassy towards the players over on that C site. Không phải ngược lại chứ. Khi hai anh là Thái Sơn, khi dở anh là Ten Z chứ. Mẹ mày khi hay thì ai nhận được gốc Việt. Địt mẹ mày khi dở thì
Mở cái cửa rồi, mở cửa. Đấy, Forsaken hôm nọ cũng định làm như thế đấy, nhưng mà Forsaken lần trước không chạy. Ôi kìa, đứng giữa đường giúp ngủ đi, cái con mẹ mày đùa. Tại phải bơ tắc Bênh thì lùn được mãi. Lùn tắc tường đéo báo á, mày. Ô, lùn nhá. Zekken chơi game rồi. Mày không sao hiến tế mày ten dead. Thắng game. Hình như nãy giờ 2 map rồi ten dead chưa qua được 10 mạng. Chưa chơi. Đúng rồi, chưa. Map trước 9 mạng hay nào ấy. 89 mạng ấy. Chưa chơi. Chắc hôm nay có gia đình đi xem hơi áp lực. Đấy, đây, hôm nọ Forsaken là định làm thế đấy, nhưng mà Forsaken là hôm nọ hơi cương. Địch mở rồi vẫn đang ngồi đục. Zeus is now back on the site, reloading as pressure is applied. The door is open, but all the while Texture is creeping his way towards. Phải là popping swing với Odin luôn mà. Rồi không có ai đấy rồi, đừng đục nữa. Ôi. Đấy. Mẹ là Lakia. Đi bà mày nó giết nó giết 4 cái mạng kia xong nó vào tay vãi lồn, mà bây giờ mọi thứ nó làm đều đúng rồi. Thì nó đục vãi lồn, nó đục bên trái, không có ai bên trái thật còn gì. Mấy ông bị làm sao vậy? Làm lồn có ai bên trái. Vãi lồn, chẳng lẽ lại không biết nó đi vào cầu thang được. Đúng rồi. Còn 2 mà, còn Ten Z, còn Yon QT. À còn 1 thôi mà, còn mỗi Yon QT thôi mà. Hay vãi lồn, Yon QT mình làm hết. Uầy, Yon QT làm hết, địt mẹ mày Yon QT làm hết, bố mày tự phá anti, bố mày tự chống luôn. Không, nó có đục bậy bạ, nó đục đúng mà. Nó đục đúng mà, khi bạn ngồi thẳng cái cửa bên trái ấy, bạn đục thẳng ấy là nó sẽ ra cái chỗ mà chúng nó mở cửa ấy. Nhưng mà chỉ cần đục tầm 10 viên thôi. Ý mình phát vừa rồi là nó đục nhiều quá. Nó không đi nữa đâu, nó đục không thấy nữa. Đúng rồi, đục ở đấy thôi, nó không đi ở đâu. Đục dần sang bên phải là đẹp rồi. Nhưng thế đéo là vừa bò vừa sấy, vừa không bật ADS, vừa đục. Chết mẹ Lakia luôn. Sao mình cảm giác thằng Lakia là giống mình nhá? Đâu thằng Lakia đục mà, đục ngược lại xong rồi thấy đường đạn. Không, nhưng mà nó cũng đục kiểu chéo chéo, là nó vừa bò nó vừa đục ấy. Và đến lúc nó dừng đục rồi nó vẫn ăn đạn mà. Đi con mẹ thôi nhá, mình nói thật luôn là cái thằng Genji ấy mà bây giờ mà nó thua map 3 thì thôi nhá, trốn kỹ vào, xóa con mẹ mày Twitter đi, không được mấy thằng Sentinel nó tắc vào từng ảnh một luôn đấy. Rồi mày đừng có gái, đừng có đứng dậy các em ơi, vẫn ráng đứng lên vẫy tay lồn ốc. Xóa hết tất cả các mạng xã hội đi, hoặc là ẩn tạm thời đi mẹ mày, không là mấy thằng Sentinel nó tắc cho thì thôi đấy. Bây giờ chỉ có một đường duy nhất để cứu bản thân, đấy là thắng map 3 thôi, chứ còn thua map 3 thì thôi. Nhưng mà Genji trận trước nó thắng 2-0. Nó thắng PRX 2-0. Trận để vào vòng trong này nó cũng thắng 2-0 hay sao mà, đúng không ta? Nó thắng EDG 2-1. Ui Vizzy à? Mày Vizzy Sentinel chưa lộ. Genji bắn nhiều rồi. Vizzy bắn rồi. Genji bắn 2 lần rồi mà. Bắn cả với cả Lao, bắn cả với cả EDG rồi mà. Sentinel chưa bắn lần nào thì phải. Có media nào mạnh hơn media của Sen không anh? Mà trên thế giới này chỉ có media của 2 đội đánh được nhau thôi, đấy là Sentinel và địt mẹ mày G2. Chỉ có 2 cái đội đấy cân kèo thôi. Hai team ấy thì vô địch rồi. Vãi lồn, fan vừa đông là media lại còn chất. Thôi.
Fnatic không ăn thua, Fnatic không chưa ăn thua, Fnatic cũng hay nhưng mà kiểu mình đánh giá chưa bằng ấy. Chỉ có hai thằng kia thôi, ướt trình luôn. Kia đứng dậy thì có khác gì ngồi đâu, đứng làm không, gì? mình đã nghĩ trong đầu là nhìn con mẹ mày chúng nó sẽ cho cái ảnh Munchkin vẫy tay để lên xe buýt hay là lên taxi gì đấy rồi. Mình đã nghĩ là sẽ có một trong cái đấy rồi. Nhưng mà suy nghĩ đấy nó vẫn hơi bình thường. Mình trông chờ cái gì đấy nó cao siêu hơn đến từ đỉnh loại Sentinel. Vẫn chưa có sâu mà cứ đứng dậy à, mẹ mất luôn, chứ học được học. Tay vãi linh. Cho hỏi mấy anh em viewer, anh em bet chọn đội nào thắng ấy à? ủng hộ nào, Sentinel hay là Genji nhờ? With this white hot crowd here in the Madrid arena, the Sentinels managed to force that map 3, and what a way to do so. Zelsis had to pray to a Norse god, and then he just went brrr. That was unbelievable. Yeah, I mean that second half, John QT was putting on a masterclass with the defense. Sentinel và PRX cũng là một trận hay. Nhưng mà PRX mùa này đang khá là yếu rồi, không biết lát nữa có qua nổi lao hay không đây. Kệ em Long nghe. Mà sao tự nhiên anh có linh cảm mẹ lát nữa Genji là thắng mắt cuối nhờ. Tự nhiên có một cái luồng ánh sáng xuất hiện. Ngoài đó tại anh già nữa. Đâu, nhìn đi lát nữa xem rồi biết. Tình cảm của anh ít xa lắm. Em thấy linh cảm của phụ nữ mới chuẩn thôi. Anh có phải phụ nữ không? Phụ nữ không phải linh cảm mà nó có cơ sở hết đấy. Ông anh thi thoảng phụ nữ có những giác quan kiểu tự dưng thề luôn, phụ nữ có những giác quan ảo lắm. Tự nhiên đây mày đang lướt Facebook bình thường lướt Facebook đéo gì nhá, vừa lướt trúng gái cái là nó bắt ngay. Bình thường giấu như mèo dấu cứt, tự dưng hôm quên phát là bị tóm luôn à? Mình thấy Genji vẫn hay mà, nhưng mình đéo thích cái kiểu của thằng Munchkin lắm thôi. Đồng ý là thắng là gáy thôi, nhưng mà nó hơi nhiều và hơi quá. Chứ bắn thắng ai mà chả gáy. Mình chỉ nên gáy á khi nào mà như trước trận đấu mẹ team địch mẹ nó kháy đểu hay làm gì mình thôi. Bóp mạnh vào, bóp luôn cả thằng TNZ, bóp nốt vào. Bóp mạnh vào. Mày dùng patch gì nhỉ? Sao mà một sắc cam nhỉ? Trông lạ nhỉ? Đi buồn 2023 bình thường mà, đi buồn 2023 nó có gáy đâu, nó sấy xác luôn mà. Sấy xác thì bình thường. Xưa anh dùng con Brown Wireless có hay bị mất chuột không? Có em. Mất nhiệt luôn em Huy ơi. Các bạn bảo bắt đây là bắt Vizzy mà. Vizzy ở bên em mà thế. Nhưng mà bạn phải hiểu là thằng Demon nó làm được, nó gáy được, nó làm được. Bạn hiểu không? Nó gáy những cái quả mà nó đỉnh thật mà. Năm vừa rồi của Demon One đỉnh thật mà. Mẹ nó dẫm lên bàn, nó dẫm lên màn hình, chứ còn có cái chỗ cao hơn mình cũng đồng ý cho nó dẫm luôn. Nó bắn kinh thật mà. Nó xứng đáng mà, năm vừa rồi của Demon One xứng đáng mà. Trong năm địch mày player rồi up the luôn, hợp lý. Nhưng mà ấy, kiểu ấy, khi mà có những thằng mà nó gáy như thế thì nó sẽ kiểu
other side that decided to pick this map against an America squad and Loud and did not find the success. And then EDG picked it onto them. Cảm ơn Long nghe. Số nó hơi đi lên đấy nhỉ. Anh thích đấy. Cứ đi lên dần dần em nhá, đừng đi xuống nhá. Nhưng mà kiểu cái team mà có những cái thằng mà nó kiểu nó cái tôi lớn như thế, không phải cái gọi là bộc lộ cảm xúc như thế, thì người ta sẽ quên hết ở mấy thằng còn lại. Nhưng mà thật sự vừa rồi năm vừa rồi của EG đúng là đội hình không ai nghĩ là EG nó mạnh thế mà. Con cũng là một người là player mà kiểu mấy team khác kiểu không lấy ấy thì phải. Xong Ethan thì tôi không nói. Jackemo đâu ai biết là ai đâu. Tại em Jackemo bắn vãi luôn. Team đấy tính ra là phải có 2 thằng team one. Có nha, công cao ơi, có nha, sang tháng nha, sang tháng anh sẽ bắt đầu tổ chức lại giải cho mấy anh em ấy. Chờ đi em. Biết không thấy Jacken bắn giống ai hả? Biết. Nữa hả? Được mày là Jacken Việt Nam à? Tôi tưởng mày đụng mày hâm mộ Attack mà. Anh không thấy luôn Jacken nó giống gì ở em anh biết. Đều có chữ N trong tên. Có chữ K nữa em. Cảm ơn Long nha, sao nó đi xuống rồi? Mà anh thấy thằng Jacken là vẫn bay vào C, vẫn bay chuẩn như đâu. Hôm qua vào cái bot rigs để chỉnh mấy cái lệnh. Thế đâu là thấy cái bot rigs này nó có cái Sabaton. Sabaton là gì? Anh thấy mấy thằng bên Indo nó hay là kiểu nó anh stream không anh stream người ta sẽ donate, xong kiểu cứ mỗi lần donate hay sub ấy nó sẽ thêm phút. Địt mẹ mày có cái thằng caster của Indo ấy, nó bật cái lên nhá. Nó livestream 300 tiếng mà chưa tắt. Chưa tắt. And it looks like Sentinels are pretty heavily favored to win this, but em thấy là stream ngủ luôn à. Phải bật hết mà, ngủ không làm gì trừ tắm được mọi thứ, còn đâu cái gì bật hết mà. Nó đang đi du lịch Nhật Bản đấy, mình vẫn thấy cái đồng hồ đếm của nó là 100 tiếng. Vãi lồn. Du lịch là xuyên kiểu lồn gì? Cầm tay ấy anh, nó kiểu caster chuyên về làm kiểu content ấy. Nó hay đi mấy cái giải làm content mà. It's not like the other two maps we expected a lot from both teams. Here, it's hard to really gauge expectations. Keio cũng lợi. Keio sẽ có thông tin nhiều hơn. Đội hình của team Sentinel là full thông tin luôn đấy. Nhiều thông tin vãi lồn. Caron lại ở đấy nhỉ? Đây. Ôi ăn quả sóc đạt đau thế, 65 máu. Mẹ một người chết, 165 máu. I don't think he's got anything else to throw at them, but they are slowly making their move forward. Here comes a recon just came back online from Lackey. It was used at the start of the round. Now tò mò. Down and texture emerging from the smoke gets cảm ơn Long nha. There's a player in the corner and they'll look to isolate that fight up close. Munchkin does well to find another the advantage. Lùi swing Against Celsius, but the spike is down. Ui. And he knows it's not being Rồi, hai thằng tới bắt chung là đẹp. Nếu mà hai phát chuột phải thì người ta sẽ mua bundle của Sen. 100 máu thì mày mơ tới việc đấy. Đen quá, ăn quả sóc đạt đau quá. Sóc đạt khỏe lắm, đi mà đau lực sóc đạt khỏe lắm. Hồi xưa 90 đam. What Genji's running definitely has a little bit more spice to it on that attack side. That's the thing that I said. That shock dart was sublime. Một shot đi It luôn. almost killed off Zekken as well and ended the round. And seeing Lakia, as said, one of the players looking to get his redemption versus Sentinels from a long time ago. We're talking about a chắc không có 50 đâu nhỉ? Nãy giờ là hai mắt là 50 rồi đấy. Chắc là không có map 3 50 đâu nhỉ? Mẹ gặp tao team này làm gì có chuyện mà. Rao này tao bâu lại luôn. Làm gì? Mẹ Breeze mà thua được 50 thì nó cũng hơi khó đấy nhỉ, Genji nhỉ? Thì đần lắm luôn á. It's either all or nothing. They're not like a sheriff team. They're not like, let's put a little bit in. Yeah, we saw that right last map. It was the full force and a lot of success found, but obviously don't put as much stock in being able to claim that space on this map. And you can understand why. Một Sen sao lo ít nhở, một Genji sao lo nhiều á. Really hard to break through if you actually play. Zekken này không biết bắn ngắm em ơi.
Zake không biết bắn ngắm. Như vậy thật. Ý định ngắm thật. Zake là chuyên về bắn rifle mà. Giống Demon One ấy, Demon One đâu biết bắn ngắm đâu. Demon One cứ địt tại Guardian bắn khắc luôn ngắm. Cái con cái đầu. Sao tự dưng Rao lại thấy nó hơi gần như vậy? Cầm lục mà lại đứng hơi gần thì sao cái gì? Ơi. Không có đâu. Cho 7 máu. Chết rồi. Vizzy. May quá. Another opportunity for kills here on second, low HP on Meteor, but not a shot to hit. Zeke có hấp giáp này. Okay, 2 kills. Phát đấy mà chúng nó có như kiểu là mẹ một khẩu Marshall này hay là một khẩu gì đấy thì thôi đúng là cút. Let's go Genji, let's go. Huy vào kèo gì đấy? Điên anh. Chắc chắn có, mày đừng có. Em thề được chưa? Em thề. Em thề. Mấy trận như này Huy không vào thì lạ này. Chỉ có trường hợp là Huy hết tiền thôi. Sao lại biết? Sao lại biết? Chứ con thì phải đồng nào để em Huy vào hết. Chưa kể mà sao lại biết? So much value. The whole map is just long range angles. You can do so much damage. As we see, Sentinels have got shields on everybody, the full 150. Those pistols. Smoke default khó chịu ấy. Vào rồi. 2 luôn. 3-0. Sao? Đấy. Thì tại sao anh em chậm thế nhở? Tụi tao xem chung với nhau cùng thống nhất em. Nhưng mà anh công xem ở đâu? Anh công xem là Tuyết mà đúng không? 05 rồi, 04, 03 rồi, 02 rồi, 01 rồi. Sassy bò hết cái hôn rồi. Một giây với mày. Thằng Thống vậy là thằng Thống. Xem Tuyết máu không? Xem Tuyết. 49 nè, 48, 47. 5, 3, 2. Dừng lại giây nè. 37, 36. Ôi trời ơi, ôi trời ơi. Linh cảm mình 3-0 rồi. Bọn nó kéo mất giáp luôn, lột 3. Kéo mất giáp lại còn được mấy khẩu súng thêm, cơm thêm, vãi lồn à. Lột triệu phú rồi. POV vừa rồi không thấy hàng kia chết như nào á. Bị spam hay gì á. Rồi anh cứ xem, yên tâm. Chắc bị spam, còn Ten thì nhảy default, bị tag. Trận này Ten hơi chán rồi đấy. Trận trước cũng chán mà. Không bị ý là 2 map liền rồi. Map này nó không, ý là cả bó 3 trước nó cũng chán mà. Cả bó 3 trước nó bật chán. Sao? Wow, shit. Sao? Lakia top frag à? Thôi xong rồi đấy. Sao? Có những đội mà có những thành viên mình chỉ cần xem top frag của mình biết là xong rồi. Ôi Lakia bắn chết được Zeke kìa. Bắn thằng Ten trúng ra cho Zeke. Đứng sát tường quá. Sao đi con mẹ ở đây đang sáng thế? Ở Hàn Quốc đang 2 giờ sáng mà sao sáng thế? Đèn. Oh fuck man. 3-0. Đèn à? Rồi nhiều khi da tụi nó trắng quá, nó phản ánh sáng ánh đèn á. Mà Hàn Quốc trắng thật. Hàn Quốc trắng quá. To be at this stage, to have challenged Sentinels on split, to move to 3-0 up, winning out a low buy round there on Breeze. We've never seen a Korean team look this scary, and we've heard about them. Hell, I talked a lot to Achilleos and Paperthin back in 2020, 2021, 2022. I'll even throw 2023 Thôi gặp lao bắn lên lại cũng được. But now, for once, they were right. I think the thing that's been thua đâu anh? Cái gì chắc gì là gặp lao à? Anh viết nói gì vậy? PRX mày đỉnh. Hình như PRX chưa thắng cái Master nào đúng không ta? Chưa. Chưa. Apap mình chưa có cái cúp được à?
Một yếu một chết. Vector trừ 100 luôn. Một yếu một chết. Flash. Hết, đéo anh chết luôn. Ô, có nhìn thấy không? Nhìn thấy không? Không nhìn thấy. Không thấy. Rồi được. Ai. Có phân tâm. Có dao đi, mẹ nó có 2 ra. khẩu súng và một cái dao. Nhưng mà hết rồi anh. Lay up. Ô, Phải luôn con kìa. Ô, Đi mày Lega xong rồi, chẳng lẽ Lega mày chơi game rồi. Nó chạy bên là 3. Đùa. Nice and clean for Gen G in those last couple of fights, but the damage was done by Sentinels early on. Thing is, đã kêu 7-1 xong rồi. Hết rồi. Hết rồi anh em ơi. Giang còn chui vào để cho nó bắn chết Sexy cùng luôn. Nghe cốt bảo lung gì đấy. Em bảo là anh viết. Bây giờ ấy anh cắt mấy đoạn anh chửi Big Bang ra rồi anh bắt đầu lồng tiếng với mấy thằng huấn luyện viên này. Mỗi lần nó chửi là anh phát cái audio ấy. Anh hợp lý luôn đó. Mất mặt lắm em ơi. Ui. Vẫn luôn không. Quá 5 dao luôn. 5 dao luôn rồi. What the hell. Vừa thấy luôn á. Cái thôi. Ô, hay nhảy. Đã chê Jack với bắn ngắm, Jack chứng minh luôn. Đấy. Sexy. Không ngờ được có một thằng ở đây nữa. Caron bắn A mà. Ôi, phản xạ vãi lồn. Thấy không ta? Chắc là bọn này lab đéo trượt ở đâu nhỉ? Có anh, qua bài pick lên nắp trượt Raptor Split đấy, anh không nhớ à? Trượt mấy ba luôn. Là chơi cái smoke đúng không? Ừ thì mình thấy được mấy cái quả smoke viper cứ địt mẹ dưới heo làm lù vậy. Mà cái đây anh thấy. Mày, thằng này có tao không biết ngắm. Mày không biết ngắm. Jack Ken ngắm thì vẫn lên được. Ồ, mẹ ngắm luôn rồi. Một đu lít bắn ngắm ING em. Nãy giờ vào sai chết nhiều quá. Gà quá, phải Big Omen để có người anh chi. Lồn con mẹ. Láo thật cái thằng phi vệ này. Nghe quen quá ta. Láo thật cái thằng phi vệ này. Ôi ôi. Ôi. Tí thì flawless. Rất là tiếc là thua ấy. Bạn này hơi đen địt mà. Bữa Genji bắn với EG map này bao nhiêu nhỉ? 11-1 first half. 11-1 first half. Anh không quan tâm second half đâu, chỉ quan tâm first half thôi. 11-1. Mẹ cảm giác cái thằng Việt ngắm default đéo có đồ luôn vào luôn. Thôi nó lại mày đứng mới kìa, ngồi nó lại đứng đi. kìa. Địt mày đã lùng rồi. Đứng lên người ta mới nhìn thấy mình anh. Ngồi không nhìn thấy. Mà công nhận nó đứng lên để nhìn ngang cái thằng bên cạnh luôn ấy. Đứng thì không đứng à? Vít cao mét 6 mà nó mạnh búa. Thằng đánh lùng hơn anh đấy. Nó nếu mà nhìn bắn nhảy nó cứ vui vẻ nó stack A thôi. Đơn giản vậy luôn xong rồi. Nhìn chân không? Khó chịu nha. Mẹ cái đồ luôn rồi. Đéo ra luôn. Rồi xong giờ về stack B nhìn trông lộ vãi luôn. Đi rồi. 6-1 rồi đi rồi. Giờ chắc Ken nó vào nó quẩy làm 2 là được. Mai anh ơi. Mai. Cá bắn xích luôn. Mai làm 2. Đội mạng 2 nè, đội mạng 2 nè. Winnable. Nhảy này. Ui. Rồi sao? Nào đừng. Rồi, đi qua làm sao? Đi qua. Đi qua thử xem có chắc chân không? Có nha. Rồi kẹt rồi.
quá. Khó quá sao win. Có cái thế 2-1 dành cho Genji không? Có đấy. Đấy, 6-1 rồi. Má mình linh cảm của mình. Sentinels in such an aggressive manner. The operator on Killjoy in the last map, happy to run in 1v2s, use his ult immediately and clutch out. But then you put him back on the duelist. Sen này đang bắn mắt Vizzy vậy hơn, đơn giản quá hay sao á? Probably be playing it on any other team. This guy is so damn good. 9-3, top of the Anh đánh giá sao về Genji năm nay? Đợt anh có đi quay ấy. Đó phải nhổm lên cái, nó cũng phải nhổm lên cái. Genji mùa này sẽ lâu thế chân hay sao ấy. Sẽ vô địch mà. Chỉ. Genji mùa này bắn thường cái hồi mà kết off là thấy Genji bắn kinh rồi, bắn tốt rồi. Picture với lại Carol bắn bay quá. Không được pick này. Ôi. Ôi. Thằng kia bắn rồi, bắn trước luôn ấy. Lì vô. Ui, tên nhảy. Bắn vào chân. Ranker. Điên rồi. Bố mày cay rồi đấy. Bố mày cay rồi đấy. Ôi, biết đeo anti rồi xong. Hết. Sassy không đặt bom, đặt được. Thế. Đó. Hello là ông John QT đi lớp còn bị bắt kìa. Sentinels have to be feeling stuck in the mud. They got one round and this A site has not worked for them since. Trong giống Sentinel bắn lúc này nếu được rồi. Kiểu để biết bắn đấy. Có 2 con initiator nhưng mà đi mày ngắm nó cứ pick thôi. The problem is they're not winning that fight. So there almost has to be a response. Mid control. You say I own you. It sounds like it. Mid control has not been something that Mình chỉ nó có nhúng được như này không Thống? Nhúng này hơi đau. Thằng này cũng bị em. Đi không, chỉ có thằng Kim nó chỉ thôi. 17, 28, 48. Nghỉ thôi nhỉ? Nghỉ thôi. Chơi lớn đi. 7-5 còn nguyên. Mai còn em ơi. Lạc quan. Lên 93 vui lắm rồi. Ôi ôi. Mày nhá, đi còn mạnh. Ôi. Carol. Trời ơi, nó bắn như thế này. Này tròi nó làm nhiều lắm đấy. Thôi cũng tường bứ. Sếp. Nó thắng được, ra này nó muốn thắng ấy. Tập này con mèo ulti cũng thắng rồi. Con mèo ulti. Thắng rồi gì rồi anh Vít? Em chưa tìm được cách thắng nữa. Thấy chưa, em bảo rồi, Pico men vô là có giờ có cái nhặt bom nè, có người NG nè, về được bắn ngắm, sướng. Ôi, nhanh vô. chắc là bắn phát mặt cơ. Bắn kịch quá. Mẹ con này mới là con tướng tủ thằng Carol nữa sao ấy. Thằng bắn ông men ghê mà. Thằng bắn con số nào chả khi. Má, lại già bắn giày thì sao thua. Đồ má. Mày mày mồm ít, nói nhỏ thôi. Hết đứng rồi, được rồi, hết đứng là được. Mẹ bảo là đứng nhiều quá, mệt đấy. Nhưng mà mấy thằng Genji này mà bắn vô 5 là dễ thua lắm. Đi trên lệnh toát. Đi chưa? Hết rồi. Nãy bảo sao? Hết rồi. Cả tự nhiên thấy luồng ánh sáng suy nghĩ xẹt qua đầu à. Mình mà bet rồi, mình thắng rồi. Lại mình mà bet. Đôi khi ông vào tiền Sentinel thắng đấy ông ơi. Sensational to even have a foundation laid coming out of this half. I give you one better. Nói như anh thì bây giờ em hiếu của em đã không ấy. And they got 11 rounds on attack. Hai Guardian full giáp 1. Không anti. And especially when you look at the composition they're running, the expectation is that they'll be able to cause chaos. You've got a double duelist.
and you've got double controller to just basically Nhò đi create con nó space này for rồi. them. This is a almost seems like doomsday Ngọc rồi. for Sen City. Sentinel ngọc rồi. Đang bắn kiểu default luôn mà. Sao? Alo, Meteor ngồi đây. Meteor hút một TV luôn. Nhìn đâu Hai. chắc Không check là biết là mày bắn nắp này ít Chắc này. chắn không check luôn. Đấy. TP đi. Tham bả lồn. Chó này. người ta đang thắng. Ông có thắng không? Ông thắng đi thì ông có quyền. Ông bắn ông toàn thế thua thì đừng nói. Mày cái này cũng đang thắng nó đẩy đụng má mình chích thu mẹ một rau ấy. Nó trả giá rồi. Thấy không? Lên 48 thì win. Nếu lên 48 thì win. Nếu là được không? 20 thua luôn. Còn đéo check được con dẹt cơ. Đéo biết làm gì, đéo biết đi đâu luôn cơ. Con Keio là bây giờ nó out meta lắm rồi. Chơi lồn thì con này nữa. Vậy vừa khe vừa bảo mày có thông tin xong Không, nhưng mà nó có thông tin, nó có con dao anh. Nhưng mà nó có làm được gì với con Keio đâu, đúng không? Thà là chơi con mẹ mày một con gì khác đi. Chơi mẹ con Jolu cho anh ten 10 đi, cho anh 10 đi. Đấy. 48 win đi. Sao? Là cái bên đó biết được luôn. Giống là kìa giết được. Không, có những cái gì có đang cho xin rồi, cho xin rồi. Chắc à. Đi sớm đi thì mày chần chừ. Cái gì? Rồi, trông tù chưa? Ôi dồi ôi. Xong rồi đấy. Giờ xích chết là thua. Rồi. 84. Không phải đâu, bây giờ đi mẹ mày chơi bây giờ nhìn cái map này bây giờ còn ai pick con Keio ở đâu? Hình như hôm nọ là mấy thằng EDG pick con Keio rồi hả nhỉ? Trong cút. Nó vẫn dùng. Giờ là hai controller là meta, hai controller hoặc là hai initiator hoặc là hai duelist. Nhưng không phải con Keio ở map Vizzy. Duelist thì cứ phải địt mày kẹp con Zolu vào. Ten Z thì như là 3 map rồi chưa được 20 mạng hay sao ấy. Ui. Anh John. Chân rồi. Đi luôn. Mày thể thao mạo hiểm. Hay nè, và được A nè. Và được A này. Hay nè. Hay nè. Chưa hay lắm nè. Vẫn chưa hay lắm nè. Hay nè. Hay nè. Bây giờ mình lấy cái gì mình smoke cái này ạ? Rồi mình lấy cái tường ạ. Mình anti Sassy đẹp nè. Nào đứng giữa đường cái địch cũng khỏe Sassy thành. chớ nè. Sassy chết. Ôi ôi ôi. Ôi vai lồn. Xong rồi thằng Texture đéo mất máu nào luôn. Vai lồn. Nó không mất máu nào luôn. Ôi vãi cả lồn bắn địt mẹ mày. Thằng này bật chít, trời ơi. Bao nhiêu thằng bắn thằng Texture đéo mất máu nào. Ui, địt mẹ nó không tin thật. Anh biết chữ T Texture là gì anh biết rồi. Nữa là thống. Thôi xứng đáng xuống nhanh thua, bắn cái lồn gì nữa. Bọn xe này ban map gì đầu tiên nhỉ? Ban lần sau ban cái mẹ Vizzy cho người ta nhờ nhá. À đâu, mấy ông này nhìn mẹ auto ban Icebox hay sao mà? Với ban Icebox đéo đâu. Chữ Z trong tên Z là Vizzy đấy. Nữa. Ôi đem dao kìa. Thôi xong rồi. Đâu có bài vở gì đâu, nhìn bắn kia đi hết rồi. Đi tự phát quá luôn á. Thua rồi. Ba dùng ba mới lộn như rồi. Bắn ba mới. Từ 93. 93. Wait a minute. Nào đã có 3 từ từ. Hai yếu mỗi ông dao. Có 3. 93 thôi bỏ mẹ đi. Béo bây giờ 93 comeback luôn đi mẹ bây giờ. 9 bắn trong bắn này 93 chẳng có cửa gì để comeback cả.
Công nhận bắn thắng lồn. sáng sủa luôn á. Nó kiểu nó không phải là thua do kiểu là bọn kia bắn mấy pha hên hên hay là kinh kinh như kiểu 1v4 với EDG cái thứ, mà thua theo kiểu là đéo biết làm gì, chạy vào. Nhìn nó cầm cái ô em bóp phát qua tường là biết không có bài vở rồi. Không sao cả, Zelsit vận động viên đồng đội. Nhưng mà team có Zelsit này lúc nào cũng thế mà, lúc nào cái mood nó cũng ở trạng thái là tốt. Đây là cái đánh giá cao nhất của Zelsit. Có đấy chứ anh Vít, giống anh á. Anh quay trở lại thi đấu đi. Dịch cho viewer đi, dịch cho viewer đi. Tôi không có sự cảm xúc về điều đó lắm. Tôi nghĩ là PRX thì em tốt thôi. Cái gì nữa dịch đi. Ao em kìa, có ao em kìa. Mấy thằng này em ao em. Nói chung đừng có ngại đóng một súng của nó, bắn nhau đi. Đâu mà mấy này bắn ao em PRX luôn đấy. Có phải thằng này không? Không, trường này. Mấy thằng này hôm bắn đến PRX là bắn chân PRX ná thở luôn mà, đéo thở luôn mà. Vào bắn nhau chúng bắn cho địt mẹ mày quỳ hết xuống mà. Except Lakia. Nghe rô nô lệ không chắc được. Cộng 3 đấy là điểm đi champion bạn này. Champion mỗi năm thì bạn biết đây là sẽ có direct invite dành cho đội nhiều điểm nhất của mỗi khu vực. APAC Trung Quốc, APAC Trung Quốc, EMEA, NA. Khu vực nào mà đội nào có nhiều điểm nhất thì được đi thẳng đến champion. 세계 각국에서 젠지를 응원해주시는 분들이 계신데 그 응원에 보답해드리도록 하고 싶고 그리고 저희와 함께 항상 달려주셔서 감사합니다. Mấy thằng này khởi sắc so với cả Genji LL quá nhở. Genji LL đánh vận kinh mà anh. Nhưng mà ra thế ra quốc tế. Quốc nội đánh vận kinh. Nhưng mà ra quốc tế. Đây rồi, bài. Ôi trời ơi. Never mind. Nó check ai bây giờ? Check Meteor bắn kinh quá. Bỏ Ngọc ra một phát vào đầu luôn. Không phải flash công mù mà flash nó quay mặt rồi. Lúc mà nhặt ngọc mà chẳng phải nhặt ngọc lúc nào mà chẳng phải quay mặt. Đấy, chơi kem bắn lỗi rồi. Tấn vào thịt. Nó quay mặt đi bắn vào đầu cũng khó. Không trách được đúng không? Có mặt khó đúng không? Quay mặt đi mẹ rồi. Thấy cái gáy mà. Không thấy mặt để mà êm. Thành bại này, ten Z. Thôi bại rồi. Còn đéo thêm nhìn bên phải luôn, đừng nói đến là gì luôn. Rồi đéo hiểu. Và đấy nhá, nếu mà muốn thì nó có thể chờ đồng đội phía sau, hai thằng mày double check. Phải, nhưng mà đi vào ai mà chả phải nhìn bên ai mà chả phải nhìn bên phải trước, tại vì cái góc bên phải nó hở trước mà. Đây chỉ là chưa hiểu map. Uống rồi. Đấy, người ta check góc, người ta phải check góc như Munchkin này. Check góc đẹp vãi luôn. Check đến hết thôi. Gì rồi? Sao? 93 này không nhầm thì nó là 13-4. Thắng được bonus ra xong thua luôn à? Đôi khi là thắng luôn bonus đấy. Đôi khi là thắng luôn bonus. Bonus năm này hơi khó. Cái ga điền hết nên xui. Sợ đâu Ico này mua hết strip mẹ hấp giáp. Munchkin, the leader. Đẹp up. Had so many bites at the Chariot Internationals, never even come close. 3 rounds from a final. This would be his 7th international event. 9th to 10th was his best placing before this. Sau con tì rồi. Không cần nốt, ra sau là có luôn rồi. This squad is special, even if Sentinels manage to run this back. History. Trông đéo thấy có cửa lồn gì để thắng à. For the side of Sen.
It's not a pretty picture. I say they normally buy nothing. Well, they have a single Marshall in the hands of Zekken. He's had an amazing tournament, but he's got to hit some crazy shots just to give them a little bit of life in this round. Even the one hit off rip, Texture's down to 76. Wonder how much impact that can realistically have once these players round the corner. It's Classics waiting for them. Decoy leading the charge, spotted by Sassy. Rùa vãi luôn. Đi, mày mày rùa vãi luôn. Con tì luôn. Đấy, con tì luôn. Thanks to a fantastic performance in early rounds, he's already diving Ui, in. A mistake that Zelsis punishes and leaves John QT in a spot where he could get this done with the first play. Mày em tì. 11-3. Good Ok, damage sai from the thắng cũng side được. of Sentinels. But Gen G 2 away from sending them to the lower bracket with players like Sassy. Ôi da. Tên Z đúng là chưa qua được 20 mạng thôi. Luôn 3 mạng. Một hai bao nhiêu? Cấp 2 như 6 mạng hay 7 mạng gì đấy. 8 9 mạng gì đấy. It's looking like they're going to have another fight later on. That's the thing. There's players on the Sentinel side that have been there, done that. Masters winner, a Champions winner. But right now, Thằng này giống thằng bên kia nó học lỏm mấy câu tiếng Anh xong nó nói đi nó lại sao á. Hình như cái câu này nó nói với Team Lao sao á. this is a new, EDG new realm in 2024. Not even close. The time of Nó bắn ranh Còn hồng lại đó là em. lại Marshall trong tay Mitel à, mệt thế. maybe the time of the comeback for some of these players. The thing is though, Sentinels are not out of it just yet. Ngon mà Mitel là bắn Marshall xíu nữa. Bắn toàn Toàn đầu. Rồi, tên Z. Bây giờ thì nó bắn người rồi. Nhưng mà ít nhất là trúng. Zekken's aggressive position should be Đi luôn revealed. đó. He's going to try and play ahead of it. See if anybody gives him a fight. Hai but cái gai được they một cái don't. Phantom. And there was cover as well, just in case the wide swings came through. Phantom làm hết. That was blind. Ui Ôi dồi ôi. Trời ơi. Con Hết rồi, hết rồi. Đây là con Z bên mẹ mày trong ranh tao hay gặp nè. Mẹ mèo em. Gì thôi. Quá lần Caron nó còn đang ở kia kìa, nhìn kìa. This defensive side has a decision to make. Thoải mái, cha có hút mà. Wouldn't be that useful and it won't be possible. Not with Texture on his fourth Ey, kill. shot Texture. Lộn Lộn mày nữa, nhảy ey. nhảy mày dựng ngược lên rồi. Ê. Ây rồi, nhìn ơi rồi. All that stands in the way of this accolade for Texture. And what a time it would be to find it. But for now, John QT's making the right decision. He's legging it to the other side of the map, but he's not away. Not yet. Okay, Karen is actually going the other direction, so he might have just managed to slip through to the next round with this rifle by the skin of his teeth. It is going to be. Luôn, vô nó phải chạy xa mà. Vizzy goes peeking into the window, but I don't think he's ever going to do that. He's also had his cam spot them out as well. Not going to risk the rifle, but it means that the purchase that's there for Sen. 9 rounds in a row needed. We've seen comebacks. Ui dồi, nó bắn kìa. No, what was it? It was the side of Má Fnatic bắn Phantom managing Vizzy it. bắn kinh versus thế. This is Bảo mà mấy thằng Hàn Quốc này bắn Vizzy bắn dính cái trúng vãi luôn đấy. Ui dồi. The Sentinels. Kinh nhận. It wouldn't be doom and gloom just yet. A lower bracket awaits them. Loud and PRX play after this to decide who will likely get the chance. Rất đê luôn. Nếu có cơ sở gì luôn. Còn đéo có cái cháp nào luôn. Ê, bài này giống bài của bọn Autumn nè. FX nè. Bị tag vẫn giết được một, bắn yếu được thêm một. Còn 5 máu luôn. Nên kiểu như nó không có sự cảnh giác gì hết. Hết rồi anh. Hết nghỉ được rồi anh ơi. Đăng ký cho ngày mai rồi. Hết độc rồi, có một độc thôi bố Zelsis ơi. Bố còn đứng căn định ném vết độc thứ hai nữa. Chưa có chuẩn bị mà anh viết. Chuẩn bị hẳn 2 cái left nè. Dùng được một cái chết. Nếu thua được luôn. Chưa tìm ra cách thua ấy, chưa giải được á. Alo. Quá. Mày đặt như thở mày mày. 13 năm 13-3, nó thắng 2 map đúng nắc luôn, 13 năm 13-3. Nhạt quá, nó lắc đầu kiểu
Mẹ mày nhạt quá. who faces them moving forward will be terrified of these new names. Players like Meteor, Texture, Carrot. Cái bảo Sendo bắn split mạnh lắm. Unbelievable performances from every one of these players. 3 rounds for Sentinels, Tom. Hai thằng solo với HSK đều là mẹ cụ pro player có tiếng rồi. Hình như thằng solo cũng vào được tới kết mà không? Không tên đấy. Top 4. Hồi xưa là như tên là cũng có HSK mà đúng không? Không biết anh em, không nhớ, không có. Tôi nhớ là có cái tên HSK mà. Team nào? What a performance from them. And this ragtag bunch of individuals has come together to build one of the best teams we've seen in a long, long time. They have already made history. They have matched PRX. They have outdone PRX and U-Turn. And now look to be maybe the first Pacific team to ever win an international event. They just need to win one more match. They've already taken down tournament favorites, not necessarily 90% like the community. Chơi game có game sen này. Solo nó đã biết chơi game nhưng mà nó ít là nó hiểu về game vận hành như nào, chứ đâu phải là không phải là kiểu mày cứ vào xong rồi nghĩ tactic con này đi trái con này đi phải các thứ là thành có tactic đâu. Đây, Hết mẹ mày phải nhìn solo nó khác bọt lắm, từng tí một chuẩn bị các thứ, từng tí một cơ. cảm giác về thật cốt thấy thua mẹ luôn rồi. Rồi bạn ơi, bây giờ là đến PRX và Lao. Ông bảo là dạo này mình dự đoán ngày nào ấy nó phải là một đúng và một sai. Hôm nay sai, bây giờ sai rồi thì tí nữa nó đúng rồi. Thì là Lao thắng rồi. Nhưng mà chỉ là đi mẹ mày sang ngày mai bo năm có mỗi một kết quả thôi thì mình đéo biết là mình chọn đúng hay mình chọn trượt. From an Astra to an Omen, and that took them from a pretty bad team on Split to an unbelievable team on Split. It truly is impressive how much mình đã biết là mình sẽ chọn đúng hay chọn trượt vào ngày mai bo năm thôi. Solo, you're doing God's work. Munchkin. Anh em thấy tôi nói chuẩn không? Trên si thắng. Cả quân với 10k con Momo nghe đúng luôn em. Trận này sai rồi, trận sau là đúng rồi còn gì nữa. Lao thắng trận sau rồi còn gì nữa. Một ngày buồn của Tens. Nó xem Tens bao nhiêu mạng nào. Almost 4 years ago, these guys put together a roster to try 20 mạng trò xoay. and they never even come close to hitting this level. Even before today, there were Lakia 24 mạng thì thắng nhưng mà Tenset 20 mạng thì thua. Sống đấy. Meteor bắn kinh quá, Meteor bắn 56 mạng ạ. Đi con mẹ mày từ năm ngoái đến nay vẫn là 5 Meteor cánh tên mà. Thật ra thì đội hình hai bên trông nó cũng không lệch, thì kết quả nó cũng không lệch lắm mà. Lệch có mỗi chỉ là đi mẹ mày hai trận nó kết quả nó hơi xa nhau tí thôi. KP ơi, hôm nay. Đây bây giờ là PRX bắn với Lao, ai thắng thì lên bắn với Sentinel, xong Sentinel với trận đấy ai thắng thì lên gặp lại Genji, bo năm hết. Thắng 2-1 đã thấy chán hơn là 2-0 à? Châu Vi. 라키아 선수 그동안 국제전에서 xem qua chữ 결승전에 đâu. 진출한 건 이번이 처음이잖아요. 젠지의 어떤 점이 결승전에서 잘해서 우승까지 가져갈 수 있을 거라고 생각하시나요? 일단 저희 팀이 오늘 나왔던 실수 정도만 좀 줄이면은 좋은 결과를 낼 수 있을 거라고 생각을 하고요. 네, 그리고 저희끼리의 믿음으로 좋은 경기를 준비할 수 있도록 해야 할 것 같아요. The fact that we believe in Xem hôm nay ourselves mẹ and PRX if we just clean up some of the như nào? mistakes, make sure that mistakes don't happen, I think we have a great chance at winning everything. Bueno, le he preguntado que después de toda la carrera que él tiene, que sí que ha llegado a playoffs alguna vez, pero nunca a la final. ¿Qué es lo que hace que este equipo del Pacífico sea tan bueno y que consiga tan buenos resultados? Dice que lo único que tienen que hacer es quitar un poco de esos errores que cometen y que de verdad creen en ellos mismos. Now, my next question is going to be about the opponents that you faced. Of course, you have already won against the opponents you have left here in Sen ban Icebox, but you Genji ban Sunset, to that last and third Sen Big Split, What are the biggest Genji Big hurdles Doctor, Sen ban Ascent.
for the grand final. Breeze remain. 일단 뭐야, 반 Breeze bao giờ chưa ta? 2대1 경기를 많이 해왔잖아요. 풀세트 경기를 하면서 좀 힘든 여정이기도 하는데 결승전을 앞두고 좀 어떤 점을 고치면 좋겠다고 생각하시나요? Em nhớ là bọn này chưa bắn Breeze một trận nào luôn hay sao, kể cả bọn năm đấy. 저희끼리의 실수를 좀 줄여야 될 것 같고요. 그리고 이제 저희가 어떻게 보면 Đúng rồi, chưa bắn Breeze một trận nào luôn. Toàn là first ban hoặc là địch first ban. 만들어야 될 것 같고 chưa bắn Breeze một trận nào luôn. 이제 감독 코치 그리고 선수들과 Sao tự tin pick cái nhỉ? 해봐야 될 것 같아요. Thôi off stream anh em ơi, đi kiếm gì ăn đây. Lát nữa anh em qua kênh Công Anh nhé. Tôi ngồi tôi xem tôi xem chung với Công Anh luôn. Chứ like ở kênh này cũng chả ai xem. Breeze lần cuối bắn bao giờ ta? Hẹn gặp lại ngày mai anh em tối mai thêm tiếp nha. 2024. Tôi đi kiếm gì ăn này. Ba anh em, bye bye. Ủa, đi đây. Okay, lovely. Le he preguntado